Trương Dịch dẫn hai người đẹp xuống xe, không ít người trong tiểu khu nhìn thấy cảnh này, mắt muốn rớt ra ngoài. Oa, hai cô gái đẹp quá. Trời ơi, không phải là minh tinh chứ, tôi có nên xin chữ ký không? Này, anh không thấy họ đều ôm một người đàn ông sao? Tôi ghen tị quá, nếu được như anh ta, dù chỉ một ngày, tôi cũng nguyện giảm 10 năm tuổi thọ. Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc mặc dù đều mặc quần áo thường ngày nhưng nhan sắc trời sinh và vóc dáng mà quần áo không che giấu được vẫn thu hút sự chú ý của mọi người. Không chỉ đàn ông, mà ngay cả phụ nữ cũng nhìn họ mà chảy nước miếng. Tất nhiên, mục tiêu của những người phụ nữ chảy nước miếng chính là Trương Dịch trong số 3 người. Sức hấp dẫn chết tiệt vô hình đó đã trở thành đòn sát thủ chí mạng. 2. Tôi cũng muốn khiêm tốn nhưng thực lực không cho phép. Trương Dịch thở dài rất bất lực. Hắn chỉ muốn đến đây ăn cơm với Lý Kiếm một cách đơn giản nhưng một người như hắn, dù đi đến đâu cũng là tâm điểm của đám đông. Thật bất lực, Trương Dịch dẫn hai người đẹp đến trước cửa nhà Lý Kiếm, sau đó bấm chuông cửa. Rất nhanh, trong nhà truyền đến giọng nói của Lý Kiếm, đến rồi đến rồi. Hắn ta chạy đến mở cửa, thấy Trương Dịch xuất hiện trước cửa, bên trái là Tô Minh Ngọc, một người đẹp ôm chặt cánh tay hắn. Bên phải là Hàn Vũ Nặc, một thiếu phụ chín chắn quyến rũ treo người trên người hắn. Lý Kiếm cũng ngẩn người một giây. Sao vậy, anh Kiếm, nhìn ngây người à? Trương Dịch cười nói. Lý Kiếm lúc này mới hoàn hồn, trong lòng giơ ngón tay cái với Trương Dịch. Mau vào, ba vị hôm nay đến, nhà tôi thật sự là rạng rỡ. Lý Kiếm nhìn thấy ba người xuất hiện, trong lòng vui như nở hoa. Cả thành phố Thiên Hải, có thể mời được ba người họ cùng ăn cơm một lúc, chắc chắn không quá 5 người. Mặc dù quan hệ giữa ba người họ có hơi khụ nhưng đó không phải là chuyện Lý Kiếm nên quan tâm. Hắn ta lăn lộn trong chốn công sở nhiều năm như vậy, kinh nghiệm lớn nhất chính là ít quản chuyện bao đồng. Hôm nay ba người có làm gì trong phòng khách, hắn ta cũng sẽ giả vờ không nhìn thấy. Mời các vị ngồi. Lý Kiếm đón ba người vào phòng khách, sau đó cười đi pha trà. Nhà tôi hơi đơn sơ, cũng không có gì ngon để chiêu đãi, mong mọi người thông cảm. Nói xong, hắn ta rót cho ba người loại trà Bích La Xuân mà mình cất giữ. Trương Dịch cười nói, anh Kiếm nói gì vậy? Hôm nay chúng tôi đến đây để xin cơm, anh không chê phiền là được rồi. Hàn Vũ Nặc cũng ngọt ngào dựa vào Trương Dịch, nói với Lý Kiếm, đúng vậy, anh Kiếm. Anh là tiền bối, chúng tôi còn lo làm phiền anh nữa. Hàn Vũ Nặc rất biết điều, trực tiếp gọi hắn ta là anh Kiếm, vô hình chung, khiến người ta có cảm giác cô ấy và Trương Dịch là một đôi. Tô Minh Ngọc mím môi, cũng nở một nụ cười, làm phiền anh rồi, anh Kiếm. Lý Kiếm thấy hơi hoảng vì được coi trọng quá, hai nữ hoàng thương giới của thành phố Thiên Hải lại gọi hắn ta là anh Kiếm, cả đời này chưa từng vinh dự như vậy. Các cô không chê là được rồi, ngồi trước đi, có thể xem tivi, tôi đi chuẩn bị bữa trưa đây. Lý Kiếm cười ha ha nói với mọi người. Lý Kiếm chạy vào bếp nấu cơm, còn Trương Dịch bị kẹp giữa hai người phụ nữ. Mặc dù được hưởng thụ hương thơm mềm mại của ngọc ngà rất thoải mái nhưng chiến trường tu la thảm khốc này và mùi giấm chua có thể ngửi thấy rõ ràng cách đó hàng chục km, vẫn khiến hắn hơi không quen. Hai người phụ nữ cách hắn ra, ánh mắt va chạm dữ dội, Trương Dịch thậm chí còn cảm thấy mình có thể nhìn thấy những tia lửa bắn ra. Hắn khó khăn rút cánh tay mình khỏi vòng tay thơm mềm của Tô Minh Ngọc và đỉnh núi đầy đặn của Hàn Vũ Nặc. Hít, tê liệt rồi. Khụ, anh đi giúp anh Kiếm một tay. Trương Dịch nói rồi đứng dậy đi về phía bếp. Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc há hốc mồm nhưng cả hai đều là cành vàng lá ngọc, 10 ngón tay không dính nước mùa xuân, làm sao biết nấu ăn. Chỉ còn cách ngoan ngoãn ngồi đó, rồi tiếp tục cố gắng dùng ánh mắt giết chết đối phương. Trương Dịch đến bếp, thấy bên trong bày la liệt hàng chục cái đĩa lớn nhỏ, chậu đựng thức ăn. Lý Kiếm mặc tạp dề, đầu đầy mồ hôi đang nấu ăn. Cảnh tượng quen thuộc này khiến Trương Dịch mỉm cười mãn nguyện. Trước đây, mỗi lần đến đây cũng đều như vậy, anh Kiếm nấu ăn ở đây, còn hắn thì giúp đỡ, sau khi ăn xong thì phụ trách rửa bát. Trương Dịch thành thạo sắn tay áo lên, anh Kiếm, để tôi rửa rau cho anh. Lý Kiếm thấy cảnh này cũng không ngăn cản, cười nói, được. Căn nhà của Lý Kiếm không nhỏ, rộng hơn 120 mét vuông, bếp cũng rất rộng rãi. Vì vậy, hai người ở trong bếp cũng không quá chật chội. Cậu chạy đến đây, để hai cô gái xinh đẹp ở phòng khách, có phải là hơi không biết trân trọng không? Lý Kiếm nói với vẻ trêu chọc. Trương Dịch cười, sau khi anh ly hôn, tôi cũng không thấy anh tái hôn. Chẳng lẽ là vì anh không thích phụ nữ sao? Trên mặt Lý Kiếm đột nhiên xuất hiện vẻ buồn rầu, bất lực thở dài, thực sự là đến tuổi này rồi, lòng có thừa mà sức không đủ. Động tác rửa rau trên tay Trương Dịch đột nhiên chậm lại. Không biết, tôi có chịu đựng được không? Hắn ta ngửa mặt lên trời thở dài. Cậu còn trẻ như vậy, chắc không sao đâu. Lý Kiếm vỗ vai Trương Dịch, rồi nhìn về phía hai cô gái xinh đẹp trong phòng khách. Mặc dù đây thực sự là hành vi giảm tuổi thọ. Trương Dịch lắc đầu. Anh Kiếm,
anh chẳng hiểu gì cả. Nhà hắn không chỉ có hai cô gái xinh đẹp này phải nuôi, mà còn có hơn 50 người khác nữa. Nếu sau này lại đi săn sắc đẹp thì dù có chân truyền của Lữ Tổ cũng không chịu nổi. Bây giờ hệ thống ở giai đoạn 1, thể lực của tôi đã mạnh hơn rất nhiều so với người thường. Nếu đến giai đoạn 2, liệu có kỹ năng gì đó như thương vàng không đổ không? Thích quá. Trương Dịch lẩm bẩm tự nói. Cậu nói gì vậy? Lý Kiếm nghe Trương Dịch lẩm bẩm, tò mò hỏi. Ồ, không có gì, ý tôi là, anh Kiếm, bây giờ anh đã bỏ được bà vợ mặt vàng đó, lại trở thành kim cương độc thân quý giá rồi. Sao nào, không muốn tìm một người mới sao? Khóe miệng Trương Dịch nở một nụ cười đê tiện, với giá trị hiện tại của anh, không thiếu những cô gái 18-19 tuổi lao vào người anh đâu. Tôi không tin là anh có thể kiềm chế được. Hai người vừa là thầy vừa là bạn, tình bạn nhiều năm, riêng tư thì đương nhiên rất tùy tiện để nói những câu đùa như vậy. Lý Kiếm ho hai tiếng, thôi bỏ đi, tôi không định kết hôn nữa rồi. Đến tuổi này rồi, phụ nữ tìm đến tôi đều là vì tài sản của tôi. Hơn nữa Tinh Trúc cũng không còn nhỏ nữa, tìm một người mẹ kế có thể không tốt cho con bé. Lý Kiếm có một cô con gái sắp lên cấp 2 tên là Lý Tinh Trúc. Trương Dịch suy nghĩ một chút, hỏi, anh Kiếm, con gái anh năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Ồ, năm nay con bé 13 tuổi. Vậy thì còn kém 1 tuổi. Trương Dịch lẩm bẩm nói, Ồ, ý tôi là lớn như vậy rồi thì nên hiểu được sự vất vả của người làm cha như anh. Đàn ông mà, nếu mỗi tối chỉ có thể tự mình giải quyết bằng tay thì sống còn ý nghĩa gì? Trương Dịch dường như đã nghĩ đến cảnh Lý Kiếm lén lút hành nghề gia truyền ở nhà, sau đó Lý Tinh Trúc cầm thùng rác hỏi anh, rõ ràng có con gái ở nhà, sao bố lại tự lưu? Cảnh tượng thật sống động, Lý Kiếm cười một cách mập mờ, tuổi này của tôi thì sức lực không còn sung mãn như vậy nữa nhưng khi cần thì vẫn sẽ đến câu lạc bộ để giải quyết. Trương Dịch nhếch mép, Lý Kiếm là một tay chơi lão luyện, có gì mà hắn ta chưa từng ăn chưa từng thấy. Lần đầu Trương Dịch đến câu lạc bộ là do hắn ta dẫn đi. Trương Dịch dường như thở phào nhẹ nhõm, nói như vậy thì tôi yên tâm rồi. Đang nói chuyện, đột nhiên chuông cửa reo lên. Trương Dịch có chút tò mò cười nói, hôm nay nhà còn mời khách khác đến sao? Lý Kiếm cũng tỏ vẻ tò mò, không có mà. Hắn ta vội vàng lau tay vào tạp dề, rồi đi ra mở cửa, thấy cô con gái 13 tuổi của mình tức giận đứng ở cửa. Tinh Trúc, sao con lại về rồi? Hôm nay con không phải đi học thêm sao? Lý Kiếm ngạc nhiên nhìn Lý Tinh Trúc. Hôm nay có việc đột xuất, không đi học thêm nữa. Lý Tinh Trúc mặt lạnh đeo cặp sách đi vào. Kết quả là vừa nhìn thấy Hàn Vũ Nặc và Tô Minh Ngọc đang ngồi trong phòng khách. Mắt cô bé đột nhiên mở to, bố và mẹ mình đã ly thân rất lâu rồi, trong nhà đột nhiên xuất hiện hai cô gái xinh đẹp, lập tức khiến cô bé vô cùng phấn khích. Bố, họ là ai vậy? Lý Tinh Trúc chỉ vào Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc, vẻ mặt chất vấn nhìn Lý Kiếm. Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc lần này có chút không nói nên lời. Có ý gì vậy? Chẳng lẽ cô nghi ngờ chúng tôi có quan hệ gì với ông chú này sao? Không được phép sỉ nhục người khác như vậy. Không phải nói Lý Kiếm không tốt. Chỉ là tầm nhìn của họ quá cao mà thôi. Có Trương Dịch ở bên cạnh làm đối tượng so sánh, những người đàn ông bình thường căn bản không lọt vào mắt họ. Lý Kiếm cũng vội vàng nói, Tinh Trúc, không được làm loạn. Hai vị cô này đều là đối tác của bố. Lúc này, Trương Dịch nghe thấy động tĩnh cũng thò đầu ra, hai tay khoanh trước ngực thong thả nhìn cô thiếu nữ đang trong độ tuổi nổi loạn. Lý Tinh Trúc cao ráo, khuôn mặt bầu bĩnh hơi có chút mủm mĩm trẻ con cũng vô cùng xinh đẹp. Chỉ là đôi mắt to tròn luôn mang theo vẻ ngỗ ngược và nổi loạn thường thấy ở những đứa trẻ ở độ tuổi này. Lý Tinh Trúc hiện đang trong độ tuổi nổi loạn, cộng thêm chuyện bố mẹ cãi nhau ly hôn, khiến quỹ đạo cuộc đời cô có chút thay đổi. Còn Lý Kiếm tự thấy có lỗi với con gái, ngày thường không dám đánh mắng, thậm chí nói lớn tiếng cũng không nỡ. Theo thời gian, tự nhiên khiến cô bé trở thành một cô nhóc kiêu ngạo. Hôm nay Lý Tinh Trúc có vẻ tâm trạng không tốt, chẳng quan tâm ai là khách của Lý Kiếm. Đang định nổi giận thì đột nhiên nhìn thấy một anh chàng đẹp trai vô cùng xuất hiện ở phía bếp. Hắn dựa vào cửa, nở nụ cười hiền hòa nhìn cô. Cô lập tức quên mất ông bố trước mặt, mắt ngây ngốc nhìn Trương Dịch. Anh chàng đẹp trai quá. Trương Dịch chỉ ra ngoài xem náo nhiệt, không ngờ Lý Tinh Trúc nhìn thấy mặt hắn thì lập tức bị mê hoặc. Chết tiệt, cái sức hút chết tiệt không thể kìm hãm này. Trương Dịch rất buồn bực, giá trị sức hút là thuộc tính thụ động, căn bản không thể tự mình kiểm soát. Vì vậy, giá trị sức hút 150 điểm khiến hắn dù thời khắc nào cũng tỏa ra trường khí hormone nam tính mạnh mẽ. Từ bà lão 80 tuổi cho đến cô nhóc 3 tuổi, đều bị sức hút này của hắn hấp dẫn và khó có thể thoát ra được. Anh đẹp trai chào anh, em tên là Lý Tinh Trúc, anh chắc chắn là cấp dưới của bố em đúng không? Lý Tinh Trúc cười tươi như hoa chạy đến trước mặt Trương Dịch, mặt đầy si mê nhìn hắn. Cấp dưới, Trương Dịch ngẩn ra, sau đó bất lực cười. Còn Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc cũng nhìn nhau.
Cô nhóc này cũng dậy thì sớm quá rồi, thấy anh đẹp trai là lao vào luôn. Nghĩ lại thì hồi các cô còn đi học cũng không táo bạo như vậy. Thế thái nhân tình đúng là ngày càng xuống dốc. Lý Kiếm cũng có chút ngượng ngùng, con gái, không được nghịch ngợm. Chẳng lẽ con không nhận ra sao? Đây là chú Trương Dịch. Bây giờ chú ấy là ông chủ lớn, còn là đối tác của công ty bố con. Lý Tinh Trúc bĩu môi, chú gì chứ, anh ấy lớn hơn em mấy tuổi thôi. Nào, anh Trương Dịch, chúng ta kết bạn WeChat đi, sau này phải liên lạc thường xuyên nhé. Cô cười tươi đưa mã còn chưa kịp chờ Hứa Thanh Tiêu phản ứng điện thoại của mình đến trước mặt Trương Dịch. Hàn Vũ Nặc ngồi trên ghế sofa nheo mắt lại, có một tia sáng lạnh lóe lên. Còn Tô Minh Ngọc thì càng kinh ngạc, tay phải nắm chặt chiếc gối ôm bên cạnh đến biến dạng. Trước mặt các cô mà tán tỉnh người yêu của các cô, dù chỉ là một cô nhóc cũng không được. Điểm mấu chốt nhất là, vì quá hiểu tính cách chính trực của Trương Dịch nên dù Lý Tinh Trúc chỉ là một cô nhóc nhưng cũng khiến các cô lo lắng. Trương Dịch cười cười, liếc nhìn Lý Kiếm. Lý Kiếm bất lực gật đầu với hắn, sau này nếu con bé có gì không hiểu chuyện, làm phiền cậu dạy dỗ nó nhiều hơn. Lý Tinh Trúc bĩu môi, em không có đâu. Trương Dịch lúc này mới kết bạn WeChat với Lý Tinh Trúc. Lúc này, Lý Kiếm nhìn thấy Hàn Vũ Nặc và Tô Minh Ngọc trên ghế sofa, trong lòng suy nghĩ một lúc. Lý Tinh Trúc tuy còn nhỏ nhưng nếu có thể tiếp xúc nhiều hơn với hai nữ cường nhân nổi tiếng nhất Thiên Hải thị thì cũng có thể học được không ít thứ hữu ích. Nếu có thể dựa vào mối quan hệ của các cô thì tương lai càng đáng mong đợi. Vì vậy, hắn ta hòa nhã nói, Tinh Trúc, bên này còn có hai vị khách nữa. Lý Tinh Trúc quay đầu liếc nhìn Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc, hơi bĩu môi, rồi từ từ đi tới. Hai cô, kết bạn WeChat đi, em và anh Trương Dịch đều kết bạn rồi, tiện thể kết bạn với các cô luôn. Lời này vừa nói ra, đối với Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc lập tức gây ra một vạn điểm sát thương. Con nhóc trà xanh này, gọi Trương Dịch là anh nhưng lại gọi các cô là cô, rõ ràng là đang chế giễu các cô lớn tuổi. Hơn nữa, cái kiểu tiện thể kết bạn WeChat này là sao? Trong mắt hai nữ cường nhân đều lóe lên sát khí nhưng trước mặt Trương Dịch và Lý Kiếm, không tiện từ chối. Hai người đành lấy điện thoại ra kết bạn với Lý Tinh Trúc. Tinh Trúc nhỉ, lần đầu gặp mặt chị cũng không có gì tặng. Thế này nhé, em sắp thi lên cấp rồi phải không? Để chị tặng em 100 bộ đề cương hoàng cương. Chỉ làm đề cương thì có ích gì? Chị có một người bạn làm đào tạo, Tân Tây Phương bồi huấn học hiệu đã nghe nói chưa? Chị có thể cho em vào học miễn phí. Hai cô chị lớn hòa nhã nói. Sắc mặt Lý Tinh Trúc xoẹt một cái trở nên tái nhợt, liên tục lùi lại mấy bước, kinh hoàng nhìn hai người như nhìn thấy phù thủy. Lý Kiếm nghe xong rất vui mừng. Tân Tây Phương ư, làm sao mà được, một khóa học ở trường đó phải mất mấy vạn đồng. Hàn Vũ Nặc cười duyên dáng xua tay, không sao, tôi thấy cô bé này rất hợp mắt, không đáng gì. Cô nhìn Lý Tinh Trúc, đôi mắt phượng hẹp dài hơi nheo lại, hơn nữa còn là 7 khóa học, chọn bộ đấy. Tôi không cần, các chị là quỷ dữ sao? Lý Tinh Trúc phẫn nộ phản đối. Tô Minh Ngọc nâng tách trà lên nhấp một ngụm trà tao nhã, nhàn nhạt nói, chúng tôi đều là vì tốt cho em. Lý Tinh Trúc vẫn đang phản đối, Lý Kiếm thấy vậy, vội vàng đưa cô bé vào phòng riêng. Dù là Tô Minh Ngọc hay Hàn Vũ Nặc đều là những đối tác quan trọng của hắn ta đương nhiên không thể đắc tội. Nhưng Hàn Vũ Nặc và Tô Minh Ngọc cũng không để chuyện này trong lòng. Buổi trưa, với sự giúp đỡ của Trương Dịch, Lý Kiếm đã làm xong một bàn đầy ắp thức ăn. Cái bàn trong nhà hắn ta không lớn, là loại bàn ăn 4 người đơn giản, mỗi bên chỉ ngồi được 2 người. Vì vậy, sau khi Trương Dịch ngồi xuống, Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc đều nhắm vào vị trí bên cạnh anh. Hàn Vũ Nặc, mông cô chiếm nhiều chỗ quá, hay là ngồi riêng một bên đi. Ha ha ha, bộ ngực to như thế của cô, e là cũng chiếm nhiều chỗ lắm. Hai người đấu khẩu, không ai chịu nhường ai. Đúng lúc này, Lý Tinh Trúc ngửi thấy mùi thức ăn thơm phức từ trong phòng đi ra. Sau đó trực tiếp chạy đến bên Trương Dịch, ngồi sát vào anh. Anh Trương Dịch, Tinh Trúc ngồi với anh nhé. Cô ngọt ngào gọi, hạnh phúc ôm lấy cánh tay hắn. Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc đều sững sờ, chết tiệt, quên mất còn có con yêu tinh nhỏ này. Lý Kiếm cười ha hả nói, ôi, Tinh Trúc có vẻ rất thích Trương Dịch nhỉ. Tô Minh Ngọc lạnh lùng nhìn Lý Kiếm, anh Kiếm, anh không thấy nguy hiểm sao? Ha ha ha, cô bé còn nhỏ mà. Lý Kiếm gãi đầu cười nói không sao. Nhưng Tô Minh Ngọc lại nhìn thấy sự đắc ý trong ánh mắt của Lý Tinh Trúc, nhìn ra được điều khác thường. Con nít thời này, đứa nào cũng không đơn giản, không thể chủ quan được. Mặc dù rất khó chịu nhưng không thể so đo với một cô nhóc, Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc chỉ có thể chọn ngồi ở vị trí bên cạnh Trương Dịch. Lý Kiếm lấy từ tủ rượu trong nhà ra một chai Bách Thúy Trang Viên lâu năm, sau đó rót cho mọi người. Hôm nay hoan nghênh mọi người đến nhà chúng tôi làm khách. Nhân đây, tôi cũng muốn chân thành cảm ơn Trương Dịch, Tổng Giám đốc Tô và Chủ tịch Hàn đã hỗ trợ nhiệt tình cho công ty của tôi. Anh Kiếm khách sáo quá rồi.
Anh quá khách sáo rồi. Mọi người cũng vội vàng nâng ly. Lý Tinh Trúc còn nhỏ không thể uống rượu, chỉ có thể nâng ly nước cam trước mặt. Sau khi uống rượu xong, Lý Kiếm nhiệt tình mời chào mọi người, ăn đi ăn đi. Đối với Trương Dịch bây giờ, những món ăn ngon chỉ là cơm thường ngày mà thôi. Tuy nhiên, được nếm lại hương vị của vài năm trước, lòng Trương Dịch vẫn có chút xúc động. Bao năm trôi qua, anh nhân viên nhỏ năm nào đã trở thành ông chủ lớn tiếng tăm lừng lẫy. Ngồi lại ở vị trí này, mọi thứ đều trở nên khác biệt. Sau khi mọi người đã uống được vài ly, Lý Tinh Trúc vẫn luôn kéo Trương Dịch, hỏi đủ thứ, trông hệt như một cô em gái hâm mộ anh trai vậy. Khi biết được Trương Dịch chính là tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế nổi tiếng cả nước, sự ngưỡng mộ của cô đã lên đến đỉnh điểm. Oa, anh trai giỏi quá, còn trẻ mà đã đạt được thành tựu lớn như vậy, giỏi hơn cả bố em nhiều. Lý Kiếm cười khổ trong lòng, người làm cha nào mà chẳng mong được con gái ngưỡng mộ. Chỉ tiếc là mối quan hệ cha con trong gia đình họ dường như không được như ý. Trương Dịch mỉm cười nhìn Lý Kiếm, nói với Lý Tinh Trúc, anh có được thành tựu như ngày hôm nay cũng không thể thiếu sự bồi dưỡng của bố em năm xưa. Anh Kiếm đã dạy anh rất nhiều đạo lý đối nhân xử thế. Nói xong, chính hắn cũng cảm thấy rất kỳ lạ. Anh gọi Lý Kiếm là anh, con gái của Lý Kiếm lại gọi hắn là anh, như vậy thì sai thế hệ rồi. Lý Tinh Trúc nghe Trương Dịch nói vậy, trong mắt hiện lên vẻ tò mò. Ba em đã dạy anh sao? Cô không tin, chỉ tay vào Lý Kiếm hỏi. Đúng vậy, Trương Dịch khẳng định. Lý Tinh Trúc há hốc mồm, còn Lý Kiếm chỉ mỉm cười nhìn cô, đồng thời cũng nhìn Trương Dịch với ánh mắt biết ơn. Trương Dịch có thể đạt được thành tựu như ngày hôm nay, thực ra không thể nói là không liên quan đến sự dạy dỗ của hắn ta, chỉ có thể nói là liên quan không nhiều. Nhưng Trương Dịch nói vậy là để hắn ta có thể xây dựng được uy nghiêm của người cha trước mặt con gái. Lý Tinh Trúc nhìn chằm chằm vào Lý Kiếm, ánh mắt trở nên kỳ lạ. Trong mắt cô, người cha Lý Kiếm không phải là một nhân vật lợi hại gì. Khởi nghiệp mở công ty thì chẳng ra sao, mẹ cô suốt ngày cãi nhau với ông, còn nói với Lý Tinh Trúc rằng cha cô là một kẻ vô dụng. Lâu dần, trong tâm trí non nớt của cô tràn ngập sự khinh thường đối với cha mình. Nếu không phải vì cô biết mẹ mình ngoại tình thì trước đây cô thậm chí còn không muốn sống cùng cha. Nhưng không ngờ, ông lại từng dạy dỗ người giàu nhất Thiên Hải thị hiện nay. Hình ảnh của người cha đột nhiên trở nên cao lớn trong lòng Lý Tinh Trúc. Mấy người vừa ăn vừa tiện thể nói chuyện về công việc làm ăn. Hôm nay Lý Kiếm mời Trương Dịch và hai người kia đến, một là để cảm ơn họ đã đầu tư vào công ty của mình, hai là để xin họ chỉ bảo về hướng phát triển của công ty trong tương lai. Hiện tại dây chuyền sản xuất của chúng ta đã mở rộng gấp 3 lần. Sản lượng cũng tăng lên, tình hình bán hàng trên Taobao cũng khá tốt. Tuy nhiên, chỉ ở mức độ hiện tại thì tôi cho rằng vẫn chưa đạt chuẩn. Ba vị thấy thế nào? Lý Kiếm mỉm cười hỏi ba người. Hàn Vũ Nặc hơi nhíu mày, chuyện này cô ấy đúng là có tham gia đầu tư. Nhưng về hoạt động cụ thể của công ty, cô ấy không để tâm lắm. Bởi vì quy mô như vậy còn chưa đủ để cô ấy chú ý. Lúc này, Tô Minh Ngọc ngồi bên cạnh nhận ra biểu cảm của Hàn Vũ Nặc, không khỏi cong môi cười nhẹ. Cô đặt đôi đũa trong tay xuống, nói với Lý Kiếm, đúng vậy, hiện tại doanh số bán sữa bột lạc đà của Tân Thành Lạc Nghiệp rất tốt. Nhưng đó đều là nhờ vào việc nền tảng của chúng tôi quảng bá mạnh mẽ. Trên thực tế, bất kỳ sản phẩm nào khi được quảng bá mạnh mẽ như vậy đều có thể đạt được mức độ tương tự. Trương Dịch nghe vậy, xoa xoa mu bàn tay, mỉm cười nói, vì vậy, nếu muốn làm lớn mạnh thì không thể chỉ dựa vào một phương tiện này. Hàn Vũ Nặc nhướng mày, cười nhạt với Trương Dịch, xem ra, lại đến lượt anh ra tay rồi. Trương Dịch, anh không phải là thiên tài thương mại nổi tiếng sao? Mọi người rất muốn nghe quan điểm của anh. Thật ngọt ngào, thật khiến người ta thích. Trương Dịch cảm nhận được sự nịnh nọt của Hàn Vũ Nặc đối với mình, mặc dù biết cô cố ý nhưng nghe thấy vẫn thấy sướng. Lý Kiếm cũng nhìn Trương Dịch, nghiêm túc nói, Trương Dịch, sự tích của cậu không ai không biết. Một tay tạo nên hai app khủng là Taobao và Mây Tour. Cậu có thể nghĩ cách nào đó để sữa bột lạc đà của chúng ta cũng làm nên chuyện được không? Trương Dịch nhìn Lý Kiếm với vẻ mặt thành khẩn, rồi nhìn sang hai người phụ nữ và một cô gái đang đầy áp sự mong đợi bên cạnh. Rõ ràng, họ đều rất muốn nghe những hiểu biết sâu sắc của Trương Dịch. Tô Minh Ngọc đã quen với lối tư duy nhảy cóc và kế hoạch chiến lược đầy tầm nhìn của Trương Dịch. Nhưng dù vậy, mỗi khi đến lúc này, cô vẫn vô cùng hào hứng. Còn Hàn Vũ Nặc thì đây là lần đầu tiên có cơ hội tham gia vào cuộc thảo luận về thương mại của Trương Dịch, trong lòng cô tràn đầy sự tò mò. Còn Lý Tinh Trúc thì hoàn toàn sùng bái Trương Dịch, mong chờ được nhìn thấy hắn thể hiện tài năng. Trương Dịch gõ nhẹ lên bàn, chỉ trong chớp mắt, trí thông minh 200 của hắn đã nghĩ ra được một bộ kế hoạch vận hành hoàn chỉnh. Đầu tiên, sản phẩm này thực sự là một sản phẩm tốt, điều này không cần phải nghi ngờ. Vậy thì tiếp theo, chúng ta chỉ cần nghĩ cách làm marketing để sản phẩm này đi vào lòng người là đủ. Khóe miệng hắn nở một nụ cười, có chút gian xảo. Nói cách khác, chúng ta sẽ dùng quảng cáo tràn lan để tẩy não người tiêu dùng.
Lý Kiếm nghe vậy, cau mày. Mặc dù chúng ta có đủ vốn nhưng so với các nhà máy lớn thì vẫn còn kém xa. Nếu phần lớn vốn đầu tư vào quảng cáo thì chắc chắn sẽ xảy ra vấn đề đứt gãy chuỗi vốn. Trương Dịch phẩy tay, anh không cần lo lắng về điều này. Nếu chỉ là vấn đề về vốn, tôi có thể bổ sung đầu tư sau này. Hơn nữa, chúng ta còn có cách tốt hơn để sử dụng, thêm chi phí vận hành vào giá hàng hóa. Lý Kiếm vô cùng kinh ngạc, nhưng sữa bột lạc đà của chúng ta đã rất đắt rồi. Đắt gấp nhiều lần so với bất kỳ loại sữa nào trên thị trường. Không, vẫn chưa đủ. Trương Dịch phẩy tay, anh Kiếm, anh phải nhớ. Chúng ta đang làm gì? Là sữa bột sao? Không, là thương hiệu, là thực phẩm dinh dưỡng cao cấp. Giá của anh càng cao, họ càng cho rằng sản phẩm càng tốt. Nếu bán rẻ, người ta còn nghĩ anh bán hàng dởm. Lý Kiếm hơi cau mày nhưng bản thân cũng hiểu rõ quy tắc thương trường nên hắn ta cho rằng lời Trương Dịch nói có lý. Trương Dịch mỉm cười, tiếp tục nói, vì vậy, đề xuất của tôi là lấy phần lớn vốn, toàn bộ đầu tư vào quan hệ công chúng quảng cáo. Nhất định phải mời những ngôi sao hạng nặng nhất, mua thời gian quảng cáo vào khung giờ vàng của các đài truyền hình vệ tinh lớn. Quảng cáo phải tràn lan khắp nơi, sản phẩm chưa bán ra thì phải để cho mọi người đều biết. Đây là thực phẩm dinh dưỡng tốt nhất nước ngoài, chỉ có quý tộc mới được uống. Ngoài ra, tôi hỏi các anh một câu nữa, bây giờ đối tượng nào kiếm tiền dễ nhất? Tô Minh Ngọc không chút do dự nói, phụ nữ, người bệnh và trẻ em. Trương Dịch bóp một cái búng tay, nói đúng, ba đối tượng này hiện nay là nhóm tiêu dùng lớn nhất. Nhưng chúng ta không thể nhắm vào tất cả, theo tôi, chúng ta chỉ nhắm vào thị trường trẻ em. Người xưa có câu, nghèo không thể nghèo giáo dục, khổ không thể khổ trẻ con. Các bậc cha mẹ bây giờ thà mình ăn cám nuốt rau, cũng phải để con cái được hưởng những điều kiện tốt nhất, điều đó chứng tỏ người dân nước ta rất coi trọng việc bồi dưỡng thế hệ sau. Lý Kiếm và mọi người lắng nghe lời Trương Dịch nói, cảm thấy có chút hứng thú. Trương Dịch nói rất hăng hái, tiếp tục nói, nhóm tiêu thụ sữa bột lớn nhất trong nước chính là trẻ em. Vì vậy, chúng ta sẽ nhắm vào lĩnh vực này. Phải quảng cáo ra ngoài, để mọi người trên thế giới đều biết, giá trị dinh dưỡng của sữa lạc đà của chúng ta gấp mười mấy lần sữa bò. Cho các bậc cha mẹ biết, nếu họ không uống sữa bột của chúng ta, dinh dưỡng của con họ chỉ bằng 1/10 mấy của con nhà người ta. Không phải có câu nói rất hay sao, không thể để con cái thua ngay từ vạch xuất phát. Đây chính là một điểm bán hàng lớn khi chúng ta quảng bá sản phẩm. Còn về người nổi tiếng, cũng phải mời những ngôi sao nhí đang nổi tiếng, hoặc diễn viên phim đặc sắc. Nói đến đây, Trương Dịch tùy tiện xòe hai tay, dù sao thì sản phẩm của chúng ta cũng là sản phẩm tốt, chỉ cần thương hiệu được quảng bá ra ngoài, sau khi họ uống xong sẽ tự biết giá trị của nó. Lý Kiếm nghe xong một tràng lời của Trương Dịch, đôi mắt vốn có chút đục ngầu giờ đây tràn đầy vẻ tinh anh. Chiến thuật tiếp thị này, hắn không phải không hiểu. Có thể nói đây là chiến thuật đơn giản và trực tiếp nhất trong giới thương mại nhưng cũng là một trong những chiến thuật khó sử dụng nhất. Bởi vì muốn đạt được mức độ này, cần phải có nguồn vốn khổng lồ để vận hành. Hơn nữa, một khi sản phẩm không thể trở thành sản phẩm bán chạy nhất sẽ lỗ đến mức mất cả quần. Lý Kiếm không ngờ Trương Dịch lại nghĩ ra cách làm ăn lớn như vậy. Điều này cũng có nghĩa là Trương Dịch sẽ tiếp tục đầu tư thêm vào công ty của hắn ta. Nếu như vậy, nếu thực sự có thể làm được, sữa lạc đà của chúng ta lọt vào top 10 doanh nghiệp sữa bột toàn quốc cũng không phải là không thể. Lý Kiếm phấn khích nói. Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc cũng ngạc nhiên nhìn Trương Dịch. Ban đầu họ tưởng Trương Dịch đầu tư cho Lý Kiếm chỉ để báo ơn mà thôi. Nhưng bây giờ xem ra, không chỉ đơn giản như vậy. Trương Dịch nhận thấy ánh mắt kinh ngạc của hai người phụ nữ, rất tùy tiện nhún vai, tôi đã nói rồi, công ty của anh Kiếm là công ty đầu tiên muốn đưa sữa lạc đà vào trong nước. Công ty đã thông thương với các nguồn hàng ở nước ngoài và cũng có một số cơ sở nhất định trong nước. Nếu có thể phát triển được, sau này nhất định sẽ thành công lớn. Hắn không chỉ đầu tư để báo ơn, nếu công ty của Lý Kiếm không được hắn coi trọng, Trương Dịch thà trực tiếp đưa cho Lý Kiếm 100 triệu, để hắn ta sống một cuộc sống nửa đời sau vô lo vô nghĩ. Nhưng ngành công nghiệp sữa lạc đà mà Lý Kiếm đưa ra, hắn đã tiến hành điều tra thực tế, phát hiện ra rằng đó thực sự là một thứ có thể làm ăn được, đừng coi thường thực phẩm dinh dưỡng cao cấp. Trong mắt Trương Dịch lóe lên một tia tự tin, chỉ cần thương hiệu được quảng bá đủ mạnh mẽ, cộng thêm chất lượng sản phẩm của chúng ta không có vấn đề gì. Thông qua các phương tiện tiếp thị, tôi có thể biến nó thành nhu yếu phẩm mà các bậc cha mẹ mua cho con mình. Lý Kiếm vô cùng phấn khích, tay cầm ly rượu vang run rẩy tiến lại gần, Trương Dịch, tôi tin cậu là một thiên tài tiếp thị. Sữa lạc đà trong tay cậu nhất định có thể làm nên chuyện. Trương Dịch mỉm cười lắc đầu, anh Kiếm, công ty là của anh. Tôi không lấy đâu, tôi chỉ đưa ra lời khuyên thôi, sau này anh vẫn quản lý, còn tôi chỉ ngồi chờ chia tiền thôi. Mọi người đều cười hiểu ý. Tuy nhiên, ngoài Trương Dịch ra, có lẽ không ai ngờ rằng sau khi họ quảng cáo rầm rộ, sữa lạc đà của công ty họ sẽ bán chạy đến mức nào. Sau bữa ăn này, Lý Kiếm lập tức đầu tư một khoản tiền lớn,
đổ hết vào quảng cáo tuyên truyền. Chỉ sau một đêm, người dân cả nước đột nhiên phát hiện ra rằng vào thời điểm vàng của các đài truyền hình vệ tinh lớn, đồng thời xuất hiện một sản phẩm có tên là sữa lạc đà ngôi sao tương lai. Theo các chuyên gia quốc tế có thẩm quyền chứng nhận, sữa lạc đà có giá trị dinh dưỡng cao gấp 30 lần sữa bò. Mỗi ngày một cốc sữa lạc đà, con bạn sẽ nhận được giá trị dinh dưỡng gấp 30 lần trước đây. Một giáo sư mặc áo blue trắng, trông rất có đáng tin nói trên TV. Sữa lạc đà ngôi sao tương lai, giúp bạn và tôi trở thành thế hệ ngôi sao mới. Hai ngôi sao nhí quốc dân cầm trên tay sữa lạc đà tương lai, nở nụ cười ngọt ngào tự tin trên TV. Sau đó còn có quảng cáo dài hơn 1 phút được phát liên tục trên các đài truyền hình địa phương. Nội dung quảng cáo cũng rất đơn giản và trực tiếp, nghiêm túc chỉ ra nhiều vấn đề về tình trạng trẻ em chậm phát triển hiện nay, chẳng hạn như các vấn đề thường gặp như trẻ chậm phát triển về thể chất, thể lực kém. Sau đó, sử dụng hai nhóm trẻ em thí nghiệm khác nhau để so sánh, những trẻ em kiên trì uống sữa lạc đà trong 1 tháng rõ ràng cao hơn và thể lực tốt hơn so với những trẻ uống sữa bột. Một loạt quảng cáo như vậy đã ném bom, đầu tư một lượng lớn tiền tuyên truyền. Trương Dịch cũng không hề keo kiệt, trực tiếp ném vào thêm 500 triệu. Sau một thời gian dài tuyên truyền kiểu tẩy não như vậy, từ sữa lạc đà chính thức đi vào tâm trí của tất cả các bậc cha mẹ và trẻ em trên toàn quốc. Sữa bột lạc đà, thứ này có thể sản xuất sữa thì khó khăn đến mức nào? Nhiều bậc cha mẹ cảm thấy tò mò về loại sữa của loài vật này nhưng một số người vẫn tỉnh táo, không nghe theo quảng cáo một cách mù quáng. Nhưng sau khi tìm hiểu, họ phát hiện ra rằng đúng như quảng cáo, giá trị dinh dưỡng của loại sữa này cao hơn sữa bò rất nhiều. Lúc đầu, một số người còn hoài nghi nhưng ngay cả những bậc cha mẹ có trình độ học vấn cao, thông minh cũng không chịu nổi những quảng cáo rầm rộ như vậy. Lâu dần, họ vô tình đặt sữa lạc đà lên một tầm cao hơn sữa bột. Một cốc sữa lạc đà có giá trị dinh dưỡng của 30 cốc sữa bò. Khái niệm này được nhóm tuyên truyền của Trương Dịch nhắc đi nhắc lại. Vì vậy, thậm chí còn nảy sinh một quan niệm, đó là nếu con mình uống sữa lạc đà từ nhỏ thì thể chất thậm chí là chỉ số thông minh của con sẽ cao hơn những đứa trẻ uống sữa bò gấp 30 lần. Đừng để con bạn thua ngay từ vạch xuất phát. Tư tưởng này rất thịnh hành trong thời đại ngày nay. Vì vậy, nhiều bậc cha mẹ có điều kiện kinh tế khá giả đã bắt đầu mua sữa lạc đà cho con mình uống. Còn những bậc cha mẹ có điều kiện kinh tế bình thường sau khi thấy vậy cũng cắn răng chi trả giá cao để mua. Mục đích là để con mình không thua ngay từ vạch xuất phát. Trong một thời gian, việc cha mẹ có thể mua sữa lạc đà cho con mình hay không đã trở thành thước đo đánh giá cha mẹ có trách nhiệm với thế hệ sau hay không. Chỉ trong vòng nửa tháng, toàn bộ số sữa lạc đà trong kho của Lý Kiếm đã bán hết sạch, khiến hắn ta vô cùng kinh ngạc. Làm sao bây giờ, hết hàng rồi, không ngờ thị trường lại tốt như vậy, Lý Kiếm có chút lo lắng. Nhìn thấy các đơn hàng liên tục đổ về, hắn ta sốt ruột vì không kiếm được tiền. Nhưng sau khi Trương Dịch biết được tình hình này, hắn ta chỉ cười lắc đầu. Anh Kiếm, đừng vội, cứ để họ đợi một thời gian. Sau khi nghe Trương Dịch nói vậy, Lý Kiếm lập tức hiểu ý hắn. Ý cậu là, tiếp thị khan hiếm. Trương Dịch mỉm cười gật đầu, vật hiếm thì quý, thứ mà mọi người càng khó mua được thì họ càng cho rằng nó có giá trị. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, lạc đà không phải là bò sữa, bản thân nó đã ít sản lượng. Dưới sự chỉ đạo của Trương Dịch, sữa lạc đà của công ty Lý Kiếm đã cháy hàng trên thị trường. Hắn nắm bắt được nỗi đau của người tiêu dùng, đó là thà bản thân ăn uống tiết kiệm, cũng phải để thế hệ sau được hưởng những điều kiện tốt nhất. Nâng tầm sữa lạc đà lên thành vấn đề liên quan đến sự phát triển trí tuệ và thậm chí là sức khỏe của trẻ em, những bậc cha mẹ không muốn chi tiền cũng không được. Vì vậy, doanh số bán sữa lạc đà đã tạo nên một kỳ tích trên toàn quốc. Chỉ trong vòng nửa tháng, từ khi thành lập thương hiệu đến khi thu về lợi nhuận hàng trăm triệu. Ai là người làm ra loại sữa lạc đà ngôi sao tương lai này vậy? Chiêu tiếp thị cao siêu như vậy, thật đáng khâm phục. Không chỉ có chiêu tiếp thị cao siêu, mà còn là khả năng nắm bắt nhu cầu thị trường. Sữa lạc đà, trước đây mọi người chưa từng nghe đến. Nhưng bây giờ mọi người đều cho rằng đó là thứ không thể thiếu cho sự phát triển của trẻ em. Tôi đã tìm hiểu về công ty đó rồi, ông chủ tên là Lý Kiếm. Lý Kiếm, chưa từng nghe đến. Ha ha, vậy thì chắc chắn anh đã nghe đến em trai của anh ta, vị tổng giám đốc bí ẩn của tập đoàn Thịnh Thế, Trương Dịch. Nhiều người sau khi tìm hiểu, phát hiện ra rằng Trương Dịch cũng là cổ đông lớn của công ty sữa Tân Thành Lạc Nghiệp, lập tức lộ ra vẻ hiểu biết và kính trọng. Thì ra là anh ta, vậy thì không có gì lạ. Đúng vậy, dù sao anh ta cũng là người đã tạo dựng nên đế chế Tao Bao. Ôi, tầm nhìn của người này độc đáo đến mức khiến người ta kinh ngạc. Một động thái tùy ý của Trương Dịch lại một lần nữa gây ra nhiều tranh luận trên toàn quốc. Một số người cho rằng sữa lạc đà hoàn toàn là thứ đánh vào trí tuệ. Giá trị dinh dưỡng của nó không cao như quảng cáo. Nhưng ngay cả khi đã bị phơi bày, các giá trị dinh dưỡng của sữa lạc đà vẫn cao gấp vài đến vài chục lần so với sữa bò. Mặc dù có thể không khoa trương như quảng cáo nhưng điều đó cũng chứng minh một vấn đề,
sữa lạc đà thực sự là một thứ tốt. Vì vậy, mặc dù giá của nó thực sự đắt đến mức thái quá, nhưng vẫn không thể ngăn cản sự nhiệt tình của các bậc cha mẹ. Đinh, chúc mừng giá trị tài sản cá nhân của ký chủ tăng 1 tỷ, thưởng 10 điểm hệ thống. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng kỹ năng ngẫu nhiên, thuần thục bóng rổ. Trong đầu Trương Dịch lại vang lên âm thanh nhắc nhở của hệ thống, hắn buồn chán tiện tay cộng thêm 10 điểm hệ thống vào chỉ số sức mạnh. Không còn cách nào khác, bây giờ tao bao và mây tua của hắn đã mở rộng, sữa lạc đà cũng kiếm được một khoản nhỏ. Bây giờ mỗi ngày hắn chỉ cần nằm ở nhà, tiền sẽ liên tục đổ vào túi hắn. Cảm giác buồn chán này khiến hắn cảm thấy kiếm tiền thật vô nghĩa. Hắn mở bảng hệ thống ra xem, dữ liệu hệ thống hiện tại là: Tên, Trương Đích chi số may mắn, 200. Chỉ số sức mạnh, 180. Chỉ số quyến rũ, 150. Chỉ số thông minh, 200. Tài sản hiện tại, 118 tỷ 10.035. Khả năng, 1. Bát cực quyền cấp tông sư, 2. Kỹ thuật máy tính cấp thần, 3. Lưỡi nở hoa sen, 4. Uy phong của kẻ thống trị, 5. Thuần thục thư pháp, 6. Thuần thục âm nhạc, 7. Thuần thục khiêu vũ, 8. Thuần thục mỹ thuật, 9. Thuần thục súng ống, 10. Thuần thục lái xe, 11. Thuần thục trang điểm, 12. Thuần thục y thuật, 13. Thạc sĩ nếm rượu, 14. Thạc sĩ thôi miên, 15. Tâm kinh thuần dương, 16. Vô ảnh cước cấp tông sư, 17. Kim cương bất hoại thần công cấp tông sư, 18. Thuần thục trà đạo, 19. Thuần thục nhảy dây, 20. Thuần thục đàn piano, 21. Thuần thục phi tiêu, 22. Thuần thục cưỡi ngựa, 23. Kỹ thuật tán gái cấp tông sư, 24. Thuần thục thám tử, 25. Thuần thục bóng rổ. Trương Dịch nhìn vào dữ liệu hệ thống của mình, cảm thấy có chút bất lực với kỹ năng mà mình vừa nhận được. Thuần thục bóng rổ, bây giờ tôi đã có kỹ năng thuần thục âm nhạc và khiêu vũ rồi. Chẳng phải là đã đủ bộ hát, nhảy, rap và bóng rổ rồi sao? Nhưng mà, các chỉ số năng lực sắp đạt đến điểm tối đa là 200 rồi. Tôi rất mong đợi đến giai đoạn thứ 2 của hệ thống, không biết sẽ có phần thưởng gì. Trương Dịch đã có chút chai lì với tiền bạc rồi, vì bây giờ những thứ có thể mua được bằng tiền thì hầu như không có thứ gì mà hắn không mua được. Bây giờ làm ăn cũng giống như chơi game để đạt được thành tích cao hơn vậy. Hắn sở hữu hệ thống và muốn xem nếu mình cứ tiếp tục phát triển sự giàu có của mình thì rốt cuộc sẽ đi đến đâu. Chẳng mấy chốc đã đến cuối tháng. Theo thường lệ vào thời điểm này, Tô Minh Ngọc sẽ gửi cho Trương Dịch một bản báo cáo tài chính và báo cáo kinh doanh của toàn bộ tập đoàn để hắn xem qua. Trương Dịch mở máy tính bảng ra xem, lợi nhuận kinh doanh chung của quý này không nhiều, chỉ có hơn chục tỷ. Nhưng đối với tập đoàn Thịnh Thế hiện tại thì đây đã là khoản thu nhập rất tốt rồi. Bởi vì cả Tao Bao và Mây Tua trong thời gian này đều cần phải đầu tư một lượng lớn vốn để mở đường, chuẩn bị cho sự phát triển sau này. Bây giờ không bị lỗ vốn thì cũng đã là làm rất tốt rồi. Sao lại thế này? Sao còn có thể kiếm tiền được chứ? Quá đáng. Trương Dịch xem xong thì cau mày, ai cho phép các anh kiếm tiền chứ? Lúc này không phải lúc để kiếm chút tiền lẻ, mà là lúc để mở rộng thị trường. Trương Dịch tỏ ra phẫn nộ vì Tao Bao và Mây Tua không bị lỗ vốn. Hắn lập tức gọi điện cho Dương Kỳ, hỏi ông ta rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra. Alo, Tổng Giám đốc Trương ạ. Giọng điệu khách sáo của Dương Kỳ mang theo chút đắc ý. Anh đã xem báo cáo của Tao Bao chưa? Mây Tua được coi là một nhánh trong ứng dụng Tao Bao, đều thuộc về bộ phận dự án Tao Bao. Trương Dịch mở báo cáo tài chính và báo cáo bán hàng của Tao Bao, cau mày nói, tôi đã xem rồi. Tổng Giám đốc Dương, ông định giải thích tình hình này với tôi như thế nào? Nghe thấy giọng điệu có chút không vui của Trương Dịch, Dương Kỳ sửng sốt. Tổng Giám đốc Trương, tháng này chúng ta không những không bị lỗ mà còn có lãi, chẳng phải anh nên vui mừng sao? Tôi vui mừng cái gì chứ? Dương Kỳ, anh hồ đồ rồi. Trương Dịch nói. Dương Kỳ đột nhiên có chút hoảng hốt, sao mình kiếm được tiền rồi mà lãnh đạo lại không vui nhỉ? Tổng Giám đốc Trương, chuyện này, rốt cuộc là tôi đã làm sai điều gì? Trương Dịch hít một hơi thật sâu, ngồi xuống bệ cửa sổ bắt đầu chỉ bảo Dương Kỳ. Yêu cầu của tôi đối với các anh là phải chiếm lĩnh thị trường toàn quốc với tốc độ nhanh nhất. Cho nên bây giờ, không cần phải cân nhắc đến việc làm sao để có lãi, mà phải sử dụng hết số tiền trong tay vào những việc quan trọng. Đừng nhìn vào lợi nhuận nhỏ trước mắt, 10 mấy, 20 tỷ thì có là gì trong mắt tôi. Chỉ cần có thể chiếm lĩnh thị trường toàn quốc thì sau này tiền sẽ chảy vào như nước, anh hiểu không? Dương Kỳ nghe xong lời của Trương Dịch thì im lặng hồi lâu. Ông ta mới nhậm chức, nóng lòng muốn đạt được một số thành tích, mà mỗi ngày Tao Bao đều phải đầu tư một lượng lớn vốn để thu hút nhà cung cấp và người tiêu dùng. Vì vậy, để báo cáo tài chính đẹp hơn, ông ta đã giảm tốc độ mở rộng ra bên ngoài và đã bắt đầu kiếm lợi nhuận trong thị trường hiện tại. Một lúc sau, ông ta mới từ từ nói, Tổng Giám đốc Trương, tôi hiểu rồi,
là tôi quá nóng vội. Trương Dịch gật đầu, chúng ta không làm chuyện giết gà lấy trứng. Phải nhìn xa trông rộng hơn. Tất nhiên, công việc hiện tại của anh tôi vẫn rất hài lòng. Ít nhất là chúng ta đã chiếm được thị trường của toàn tỉnh Giang Nam rồi. Trương Dịch nhìn vào báo cáo tài chính và báo cáo doanh số của Tao Bao, trầm ngâm một lúc rồi khóe miệng từ từ nhếch lên. Mặc dù cách làm của anh có phần bảo thủ nhưng cũng không phải không có lợi ích gì. Ít nhất là như vậy cũng đã củng cố được nền tảng của chúng ta ở căn cứ địa là tỉnh Giang Nam, cũng thuận tiện cho việc mở rộng ra bên ngoài. Nếu không thì, nếu triển khai quá nhanh trên toàn quốc, chắc chắn Amazon sẽ không ngồi yên đâu. Dương Kỳ nghe Trương Dịch nói vậy thì chuyển lo lắng thành vui mừng, đúng là như vậy, tạm thời Amazon vẫn chưa có động thái lớn. Tôi rất hiểu Wilson, ông ta rất kiêu ngạo và tự phụ, năm nay tuổi đã cao rồi, lại càng không coi ai ra gì. Trương Dịch gõ nhẹ vào tay vịn ghế sofa bên cạnh, nhìn vào báo cáo doanh số gần như hoàn hảo đó nhưng trong ánh mắt lại lóe lên một tia sáng kỳ lạ. Đó là chuyện trước đây rồi, nếu tôi đoán không nhầm thì Amazon sẽ sớm có phản ứng lớn. Dù sao thì dù có mù quáng tự đại đến đâu thì chỉ cần không mù thì đều có thể nhìn thấy ảnh hưởng của Tao Bao đối với Amazon. Dương Kỳ nghe vậy, tay cầm điện thoại siết chặt lại. Ý của anh là, sắp khai chiến rồi sao? Giọng ông ta trở nên gấp gáp, có cả căng thẳng lẫn phấn khích. Dương Kỳ, người từng bị Wilson coi thường và rời khỏi Amazon, vô cùng khao khát được chiến thắng người chủ cũ trong cuộc đối đầu trực diện. Ông ta muốn chứng minh cho Wilson thấy rằng, trước đây không nghe theo ý kiến của ông ta, để ông ta rời khỏi Amazon, chính là sai lầm lớn nhất của Wilson. Giọng điệu của Trương Dịch rất bình thản. Sớm muộn gì cũng sẽ đến thôi. Sao vậy, sợ rồi à? Không, không có, tôi chỉ hơi phấn khích thôi. Trương Dịch cười, vậy thì tốt nhưng cũng đừng để sự phấn khích làm choáng váng đầu óc. Bởi vì đối thủ của chúng ta là một tập đoàn lớn hàng đầu thế giới. Tuy nhiên, trong mắt hắn cũng lóe lên ánh sáng rực rỡ. Giao đấu với những tập đoàn hàng đầu thế giới như thế này chắc chắn sẽ là một cuộc đối đầu vô cùng gay cấn. Nhưng Trương Dịch có sợ không? Không hề. Hồng Kông, trụ sở chính của Amazon châu Á, Thái Bình Dương. Người phụ trách khu vực châu Á, Thái Bình Dương, Wilson, ngồi trên chiếc ghế sofa bọc da rộng lớn của mình, nhìn vào báo cáo quý do cấp dưới gửi đến. Mở báo cáo khu vực Hoa Hạ ra xem, một màu đỏ tươi chói mắt khiến mắt ông ta cảm thấy hơi đau. Cái gì? Doanh số quý này giảm 20% so với cùng kỳ năm ngoái. Wilson giản trực không thể tin vào mắt mình. Doanh số giảm 20% so với cùng kỳ năm ngoái, có nghĩa là họ sẽ mất 50 tỷ. Mức thua lỗ lớn như vậy khiến ông ta cảm thấy tê liệt da đầu, thậm chí không biết phải giải thích thế nào với trụ sở chính ở Mỹ. Ngay cả khi có biến động về doanh số thì cũng không thể giảm mạnh đến vậy được. Wilson dùng hai tay bóp chặt màn hình máy tính, không thể tin rằng số liệu này là thật. Ông ta lập tức cầm điện thoại lên, nói với thư ký, gọi ngay những người phụ trách các phòng ban đến gặp tôi. Mười mấy phút sau, những người phụ trách các phòng ban của trụ sở châu Á, Thái Bình Dương đều cầm máy tính chạy đến phòng họp ở tầng cao nhất. Từng người một đều có vẻ mặt không mấy vui vẻ, bởi vì việc bị Wilson gọi đến cũng nằm trong dự đoán của họ. Những năm gần đây, Wilson đã quen với khả năng hút tiền khủng khiếp và sức mạnh của Amazon, cho rằng tình hình ở châu Á, Thái Bình Dương đang ổn định, bản thân ông ta ngày thường sẽ không quá chú ý đến tình hình kinh doanh. Chỉ đến cuối tháng hoặc cuối quý, ông ta mới xem báo cáo, để mọi người tóm tắt các vấn đề. Thỉnh thoảng cũng có lúc doanh số bán hàng thấp nhưng mức giảm nhiều nhất sẽ không vượt quá 5%. Nhưng lần này, mức giảm 20% của toàn bộ quý là điều mà tất cả những người ở trụ sở châu Á, Thái Bình Dương không thể chấp nhận được. Wilson ngồi ở vị trí chủ tọa, những người khác lần lượt ngồi xuống trong phòng họp. Wilson nghiêm nghị nhìn lướt qua họ, rồi khóe miệng nở một nụ cười, chỉ là nụ cười này có phần khó hiểu. Tốt lắm, mọi người đều đến đông đủ rồi, vậy thì tôi cũng nên nói cho mọi người biết mục đích gọi mọi người đến đây. Ông ta giang hai tay ra, các vị thấy đấy, hôm nay tôi gặp phải một chuyện rất thú vị. Doanh số bán hàng của chúng ta ở khu vực Hoa Hạ trong quý này đã giảm 20% so với cùng kỳ năm ngoái. Ha ha, chuyện này đã không xảy ra trong mười mấy năm rồi. Tôi đang nghĩ, không biết có phải ai đó đang đùa tôi hay không, nhưng hôm nay không phải ngày cá tháng 4. Vì vậy ông ta nhìn lướt qua từng người phụ trách phòng ban, ai trong số các vị có thể giải thích cho tôi biết rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra không? Những người phụ trách phòng ban bên dưới không nói một lời, không ai dám đụng vào vận đen vào lúc này. Thấy họ không nói gì, sắc mặt Wilson nghiêm lại, nhìn về phía giám đốc bộ phận kỹ thuật béo phì, Boros, chẳng lẽ là bộ phận kỹ thuật của các anh thống kê sai sót sao? Boros nhìn Wilson, lập tức hét lên, ông Wilson, chuyện này tuyệt đối không thể xảy ra. Sau khi dữ liệu ra, tôi đã đặc biệt kiểm tra 3 lần, cũng đã đối chiếu với các kho hàng lớn và bộ phận tài chính, dữ liệu chắc chắn không có vấn đề gì. Wilson càng cau mày hơn. Vậy thì ai có thể nói cho tôi biết,
Rốt cuộc là dữ liệu chết tiệt này là thế nào? Rốt cuộc là vì sao doanh số bán hàng của chúng ta lại giảm 20%? Ông ta đập mạnh vào bàn, thực sự tức giận rồi. Wilson hơn 50 tuổi, chỉ cần thêm vài năm nữa là có thể nghỉ hưu, ban đầu chỉ cần an phận thủ thường theo mô hình kinh doanh như trước đây. Ông ta có thể nhận được một khoản tiền hưu trí khổng lồ, hưởng thụ tuổi già. Ai ngờ, ngay lúc này lại xảy ra biến động lớn như vậy. Những người lãnh đạo phòng ban dưới quyền vẫn không nói một lời. Wilson đành phải chỉ đích danh, chỉ vào giám đốc bộ phận vận hành Thompson. Thompson, anh đến giải thích rõ ràng cho tôi đi. Thompson thấy lãnh đạo chỉ đích danh mình, đành bất lực đặt hai tay lên bàn. Ông Wilson, nguyên nhân thực ra không phức tạp, chỉ là vì chúng ta ở khu vực Hoa Hạ xuất hiện thêm một đối thủ cạnh tranh mà thôi. Đối thủ cạnh tranh? Wilson nhíu mày, suy nghĩ một lúc rồi mới không tin hỏi, ý anh là cái nền tảng hàng nhái rác rưởi mà Dương Kỳ đến đó sao? Bởi vì ngoài công ty Taobao ra, ông ta tạm thời không nghĩ ra được còn công ty thương mại điện tử nào khác có quy mô lớn hơn ở khu vực Hoa Hạ. Những giám đốc phòng ban trong phòng họp cùng nhìn về phía Wilson, có người muốn nói lại thôi. Wilson ngạc nhiên, các người nhìn gì vậy? Chẳng lẽ tôi nói có vấn đề gì sao? Thompson bất lực nói, ông Wilson, mặc dù như ông nói, đó thực sự là một nền tảng tràn lan hàng hóa giá rẻ và hàng giả. Nhưng chính nền tảng như vậy lại cướp đi một lượng đơn hàng khá lớn của chúng ta. Anh ta nhìn vào máy tính trước mặt, cau mày. Theo số liệu của chúng tôi, lượng người dùng thị trường hàng hóa thông thường của chúng ta đã mất đến 50%. Rõ ràng là người tiêu dùng bình thường vẫn thích đến Taobao để mua hàng hóa thông thường vì giá cả rẻ hơn. Lời nói của Thompson được mọi người đồng tình. Chiến lược tiếp thị của Taobao trong những tháng gần đây có mục tiêu rất rõ ràng, đó là thu hoạch nhóm người tiêu dùng lớn nhất của Hoa Hạ, những người dân bình thường. Không nói gì khác, ít nhất về mặt giá cả, Taobao chiếm ưu thế tuyệt đối. Sắc mặt của Wilson rất khó coi. Tôi thực sự không thể tin rằng sự tồn tại của một nền tảng như vậy lại được cho phép. Nếu ở đất nước chúng tôi, một nền tảng như vậy chắc chắn sẽ bị kiện tụng đến mức phá sản. Giám đốc bán hàng Nick Trương lên tiếng, nhưng ông phải hiểu rằng tình hình đất nước khác nhau. Là người bản địa của Hồng Kông, Nick Trương rất hiểu thói quen của người tiêu dùng ở thị trường Đại Trung Hoa. Wilson liếc nhìn các giám đốc phòng ban dưới quyền. Lúc này ông mới hiểu ra, hóa ra những kẻ này đã sớm biết có vấn đề, cũng biết vấn đề nằm ở đâu. Nhưng tại sao họ không nói với mình? Đột nhiên Wilson nhớ đến bóng dáng của Dương Kỳ, trong nháy mắt đã hiểu ra. Lúc trước Dương Kỳ thẳng thắn can gián mình nhưng đã bị ông mắng nhiều lần, thậm chí còn bị ép phải chủ động từ chức. Những người khác thấy ví dụ về Dương Kỳ, làm sao còn dám nói to. Wilson hít một hơi thật sâu. Bây giờ vấn đề mới xuất hiện, tình hình vẫn chưa quá tệ. Với sức mạnh to lớn của chúng ta, việc giành lại người tiêu dùng sẽ không khó. Các vị, mọi người hãy nói lên suy nghĩ của mình. Chúng ta nên cho cái công ty nhỏ không biết trời cao đất rộng kia một bài học như thế nào. Trong đôi mắt già nua của Wilson lóe lên ánh sáng của loài sói. Ông ta không phải là kẻ dễ trêu chọc, trước đây được cử đến đây để mở rộng thị trường, không biết đã gặp phải bao nhiêu khó khăn. Nếu không ra tay đủ tàn nhẫn, làm sao có thể có được địa vị như ngày hôm nay. Nghe thấy Wilson cuối cùng cũng quyết định ra tay với Taobao, biểu cảm của các lãnh đạo các phòng ban cũng trở nên nghiêm túc. Họ không thể chấp nhận sự xuất hiện của một kẻ thách thức như vậy. Thompson là người đầu tiên đưa ra ý kiến của mình, thực ra tôi vẫn luôn quan tâm đến doanh nghiệp Taobao này. Sở dĩ họ có thể nhanh chóng chiếm mất một phần lớn thị trường của chúng ta là do họ sử dụng những thủ đoạn phi nhân tính nhưng lại rất hữu ích. Trong lòng anh ta đã có ý tưởng của riêng mình. Dù sao Taobao ngày càng lớn mạnh, anh ta không thể ngồi yên không quan tâm. Chỉ chờ cấp trên lên tiếng hỏi, anh ta sẽ đưa ra ý kiến của mình. Thực ra họ chỉ có hai tuyệt chiêu. Đầu tiên, chính là lợi dụng lỗ hổng của thị trường và pháp luật, đưa vào một lượng lớn hàng hóa nhỏ giá rẻ và hàng nhái, đáp ứng được tâm lý ham rẻ của người tiêu dùng. Thứ hai, đây cũng là điều tôi rất ngưỡng mộ. Đó chính là ký kết thỏa thuận với các công ty hậu cần lớn, nâng cao tốc độ giao hàng nhanh chóng. Thompson khen ngợi, chúng ta luôn đau đầu vì hiệu suất làm việc của nhân viên giao hàng nhưng ở Taobao, họ sử dụng phương pháp tính hoa hồng theo số lượng đơn hàng, thúc đẩy nhân viên giao hàng làm việc ngày đêm. Wilson khịt mũi coi thường, cách làm việc phi nhân tính như vậy có thể kéo dài được bao lâu? Nếu ở đất nước chúng tôi, những công đoàn đó chắc chắn sẽ lấy cớ này để đưa ra khoản bồi thường khủng khiếp. Nhưng mà, Thompson bất lực nhìn Wilson, đây là Hoa Hạ. Rõ ràng là, với tư cách là một doanh nghiệp bản địa, họ hiểu rõ hơn chúng ta về nhu cầu của người tiêu dùng ở đây. Nếu không phải vì thế, một công ty nhỏ bé như vậy làm sao có thể cắt đi một miếng bánh từ tay chúng ta. Nghe vậy, Wilson cúi đầu trầm ngâm một lúc. Một lát sau, ông nhìn Thompson, nghiêm túc hỏi, xem ra trong lòng anh đã có biện pháp phản công rồi, đúng không? Thompson tự tin cười.
Ông còn nhớ khi chúng ta mới bước vào thị trường Đại Trung Hoa không? Lúc đó, đối thủ cạnh tranh mà chúng ta phải đối mặt còn nhiều hơn bây giờ. Nhưng cuối cùng chỉ có chúng ta cười đến cùng. Thomson thành thạo tìm ra bản kế hoạch từ máy tính, sau đó đẩy đến trước mặt Wilson. Đây chính là bản kế hoạch mà tôi lập ra để đối phó với mô hình kinh doanh của họ. Wilson lướt qua các phương châm trên đó, trong mắt hiện lên vẻ kinh ngạc. Những thứ này không phải giống hệt cách kinh doanh của họ sao? Trên mặt Thomson lộ ra vẻ đắc ý. Ông ta nhìn Wilson và các lãnh đạo các phòng ban, thao thao bất tuyệt, tôi muốn dùng chính phương pháp của họ để đánh bại họ. Khi họ hiểu rõ thị trường bản địa hơn chúng ta không cần phải tốn công sức nghĩ ra những phương thức tiếp thị mới, cứ học theo họ, cũng nhái lại một chút. Nhưng với quy mô khổng lồ của Amazon chúng ta, không tiếc giá nào để đàn áp họ, chắc chắn có thể đánh bại họ. Bất kể đầu tư bao nhiêu nguồn lực cũng đều đáng giá, miễn là có thể đánh bại họ. Toàn bộ thị trường khu vực Hoa Hạ sẽ là của chúng ta. Điều này cũng sẽ đưa ra cảnh báo cho những kẻ khác đang cố gắng làm thương mại điện tử, đó là chúng ta Amazon không phải là đối tượng mà họ có thể trêu chọc. Kế hoạch của Thomson được Wilson chấp thuận. Được lắm, toàn quyền giao cho anh giải quyết chuyện này. Nhớ là chúng ta phải không tiếc mọi giá giành lại thị trường. Wilson nắm chặt tay, vẻ mặt đầy sát khí nói. Nếu vậy, lợi nhuận kinh doanh của chúng ta cũng sẽ giảm mạnh, giám đốc kỹ thuật nhắc nhở. Các anh không cần lo lắng về điều đó, tôi sẽ báo cáo lên tổng công ty. Wilson đứng dậy, thân hình hơi phát tướng căng đầy bộ vest màu xám, trông giống như một vị thống soái sắp phát động chiến tranh. Trận chiến này, chúng ta nhất định phải đánh một cách oanh liệt, không tiếc bất cứ giá nào. Wilson hung hăng nói. Cũng như Trương Dịch đã dự đoán. Sau khi quy mô của Taobao phát triển đến một mức độ nhất định, với tư cách là ông lớn hàng đầu trong ngành, Amazon cuối cùng cũng không thể ngồi yên. Cho dù là quảng cáo tuyên truyền trên các kênh phát hành khác nhau hay mức độ ưu đãi trên nền tảng đều liên tục xuất hiện. Điều khiến người ta kinh ngạc nhất chính là khả năng hành động nhanh chóng của họ, trực tiếp bắt chước Taobao trên phạm vi toàn quốc, bắt đầu ký hợp đồng với các công ty hậu cần lớn, bắt chước mô hình kinh doanh giao hàng trong ngày cùng thành phố. Trong một thời gian, đối với toàn bộ chuỗi ngành công nghiệp của Taobao, đây đều là một đòn giáng không nhỏ. Bởi vì điều này cũng có nghĩa là hai lợi thế lớn nhất của Taobao là giá cả thấp và tốc độ chuyển phát nhanh đã mất đi lợi thế ngay lập tức. Khi mà cũng có thể mua được hàng hóa giá rẻ, lại có thể tận hưởng tốc độ giao hàng hiệu quả, vậy tại sao tôi lại không chọn thương hiệu lớn hơn là Amazon? Đây mới thực sự là cuộc chiến đốt tiền. Trương Dịch đứng trước cửa sổ kính lớn của biệt thự, nhìn hồ bơi phía trước và cảnh vật xa xa, cảm thán như vậy. Số tiền mà Amazon đầu tư một lần ít nhất cũng phải hơn 200 tỷ. Loại ra tay trên phạm vi toàn quốc này không phải là điều mà Taobao hiện tại có thể học được. Họ chính là lợi dụng nguồn vốn khổng lồ của mình để đánh một trận chiến đốt tiền với Taobao. Nếu Trương Dịch không thể tìm ra cách khác để phá vỡ thế cục, cuối cùng chỉ có thể bị vốn liếng vô tình nghiền nát. Ông lớn tuyệt đối trong ngành thương mại điện tử thế giới Amazon đã ra tay với khu vực Hoa Hạ. Họ đầu tư mạnh, bắt đầu bắt chước mô hình kinh doanh của Taobao, đi theo con đường của Taobao, khiến Taobao không còn đường lui. Bản thân Amazon đã sở hữu lượng người dùng khổng lồ, nắm trong tay hợp đồng với các thương hiệu lớn trên thế giới, uy tín cũng rất tốt. Một doanh nghiệp như vậy mà vận hành toàn diện thì sức ảnh hưởng có thể nói là khủng khiếp đến mức kinh ngạc. Trong lúc nhất thời, rất nhiều người vốn đã chế nhạo Taobao đều hả hê trên mạng. Ha ha ha, cuối cùng Amazon cũng ra tay rồi. Quả là doanh nghiệp siêu cấp, ra tay là thấy ngay tiềm lực của người ta. Taobao cũng coi như đã làm được một việc tốt, Amazon cũng phải thay đổi. Rất tuyệt. Nhưng tôi vẫn thấy Taobao không có giá trị tồn tại, hàng giả trên đó quá nhiều. Hi hi, vất vả bận rộn bao lâu, cuối cùng mô hình kinh doanh bị người ta sao chép hoàn toàn, làm áo cưới cho người ta, thật là phí công. Bây giờ xem còn ai thổi phồng cái tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế Trương Dịch nữa không? Không có sức mạnh nào có thể chống lại được vốn, hai doanh nghiệp không cùng đẳng cấp. Taobao, chậc, tôi đã sớm thấy nó không thể tồn tại lâu dài. Tất cả mọi người bên ngoài đều không tin Taobao có thể tồn tại. Dù sao thì sức mạnh của vốn quá khủng khiếp, giá trị thị trường của Amazon vượt quá nghìn tỷ đô la Mỹ. Còn tập đoàn Thịnh Thế tuy là doanh nghiệp hàng đầu trong nước, nhưng ngay cả khi niêm yết, giá trị thị trường cũng không đạt tới nghìn tỷ đô la Mỹ. Tính như vậy thì sức mạnh vốn của Amazon lớn hơn tập đoàn Thịnh Thế hàng chục lần. Trong cuộc chiến đốt tiền không tính toán này, tập đoàn Thịnh Thế không có tư cách chống lại. Nhưng sự thật có thực sự như mọi người tưởng tượng không? Đối mặt với tình hình lúc này, những người trong bộ phận sự nghiệp của Taobao không hề hoảng loạn. Bởi vì từ sớm khi Trương Dịch định làm thương mại điện tử, đã nói trước với họ những vấn đề mà họ sẽ phải đối mặt. Chỉ cần muốn đưa thị trường ra toàn quốc, thậm chí vươn ra khỏi cả nước tiến ra thế giới thì không thể tránh khỏi phải tiến hành một cuộc đại chiến với Amazon. Vì tin tức bên ngoài thổi phồng quá rầm rộ, Trương Dịch cũng bắt đầu thấy hơi hứng thú.
Tôi bắt đầu thấy phấn khích rồi. Trong mắt hắn lóe lên ánh sáng hiếu chiến. Kiếm tiền hay không quan trọng, điều mà đàn ông mong muốn nhất là lập nên chiến công, là chinh phục. Nếu có thể giành chiến thắng trong cuộc đại chiến với doanh nghiệp thương mại điện tử hàng đầu thế giới, chắc chắn sẽ khiến sự kiêu hãnh và thỏa mãn của Trương Dịch lên đến đỉnh điểm. Đã muốn khai chiến thì tôi sẽ chơi đến cùng. Sau bao ngày xa cách, hắn lại đến trụ sở chính của tập đoàn Thịnh Thế. Tô Minh Ngọc, Dương Kỳ hai người cũng vội vàng chạy đến, ba người vào phòng nghỉ trong phòng tổng giám đốc. Bất kể là doanh nghiệp nào, về cơ bản đều tuân thủ nguyên tắc như vậy. Những chuyện thực sự quan trọng đều họp nhỏ, chỉ những nhân vật cốt cán mới có tư cách thảo luận. Ngược lại, những cuộc họp có rất nhiều người, thường chỉ là nói suông và thảo luận những chuyện nhỏ không đâu vào đâu. Lần này, Trương Dịch chỉ gọi Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ đến. Những người khác không có tư cách tham gia. Cuối cùng thì Amazon cũng không nhịn được mà ra tay rồi. Cảm thấy thế nào, áp lực lớn không? Trương Dịch vừa bước vào phòng, vừa tiện tay đưa áo khoác cho Tô Minh Ngọc, sau đó thoải mái ngồi phịch xuống chiếc ghế sofa êm ái. Tô Minh Ngọc giúp Trương Dịch treo quần áo, ngồi xuống bên cạnh Trương Dịch, còn Dương Kỳ thì ngồi bên phải Trương Dịch. Nói không có áp lực thì là không thể, lần này có thể nói là họ thế như trẻ tre, đầu tư rất nhiều tiền, điên cuồng kéo khách hàng. Doanh số bán hàng của chúng ta cũng bị ảnh hưởng rất lớn. Dương Kỳ nói với Trương Dịch. Trương Dịch gật đầu, vậy thì cứ để họ tiếp tục đốt tiền đi. Tôi cũng rất muốn xem họ có thể đốt tiền đến bao giờ. Dương Kỳ cười khổ, Tổng Giám đốc Trương, có lẽ anh chưa biết, Amazon từ khi thành lập đến nay liên tục lỗ trong mười mấy năm, để chiếm lĩnh thị trường, họ rất tàn nhẫn. Đặc biệt là thị trường Hoa Hạ có triển vọng phát triển rất lớn này, họ càng muốn có bằng được. Trương Dịch nghe Dương Kỳ nói vậy thì cười lạnh. Đây là thị trường của đất nước chúng ta, họ dựa vào đâu mà muốn có bằng được, thật nực cười. Dương Kỳ cảm thán, đây chính là sức mạnh của vốn. Cứ để họ tiếp tục đốt tiền đi. Trương Dịch vẫn mặt không đổi sắc. Họ tự cho rằng đã học được tinh hoa của chúng ta nhưng theo tôi thấy, họ đều là những kẻ ngu không thể tả. Tô Minh Ngọc mỉm cười, đưa tay pha cho Trương Dịch một tách trà, nhìn hắn đắm đuối. Lúc này, trong mắt cô, Trương Dịch tỏa sáng rực rỡ, vô cùng chói mắt. Dương Kỳ thấy Trương Dịch vẫn bình tĩnh, còn có thể cười được thì trong lòng cũng yên tâm hơn nhiều. Cuộc chiến đốt tiền, chúng ta cũng phải đầu tư một lượng lớn tiền. Về điểm này, anh cần phải liên hệ với ngân hàng Hoa Dân. Anh không cần lo về vấn đề tiền bạc. Trương Dịch nhấp một ngụm trà, làm ướt đôi môi. Nhưng mà, có vẻ như anh cũng mắc phải một số hiểu lầm. Dương Kỳ hơi sửng sốt, Tổng Giám đốc Trương, ý anh là... Trương Dịch đặt tách trà xuống, cả người dựa vào ghế sofa, lười biếng nói, tôi đã nói rồi, ngay từ đầu, họ đã hiểu sai về lợi thế của chúng ta ở đâu, chẳng lẽ đến anh cũng không nghĩ ra sao? Trương Dịch nhàn nhã nhìn Dương Kỳ. Dương Kỳ ngẩn người, ông ta suy nghĩ hồi lâu mới đưa ra đáp án của mình, lợi thế của chúng ta là giá cả rẻ và tốc độ giao hàng nhanh. Nhưng hai điểm này, hiện tại Amazon đã đưa ra chiến lược đối phó, chúng ta không còn chiếm được lợi thế gì nữa. Trương Dịch cười, chậm rãi lắc đầu. Điểm thứ nhất, anh nói Amazon đã đưa ra chiến lược đối phó, chúng ta không còn chiếm được lợi thế, điểm này có vấn đề. Đừng quên, chúng ta dựa vào cái gì mà phát triển. Trương Dịch chậm rãi nói. Nghe vậy, Dương Kỳ bỗng giật mình, sự khởi nghiệp của Taobao không phải là sản phẩm nhái và hàng hóa giá rẻ sao? Amazon là thương hiệu lớn tầm cỡ thế giới, họ phải giữ thể diện. Vì vậy, mặc dù có thể phát hành rất nhiều phiếu giảm giá sản phẩm xuống mức rất thấp nhưng họ sẽ không đụng đến hàng nhái và hàng hóa nhỏ. Mặc dù sau này chúng ta sẽ chuẩn hóa nền tảng, khuyến khích hàng chính hãng và các sản phẩm của các thương hiệu lớn lên sàn. Nhưng ít nhất hiện tại, những người mua sắm trên nền tảng của chúng ta vẫn là người tiêu dùng bình dân. Vì vậy, thị trường này là một phần chính mà chúng ta đang tập trung. Trương Dịch nhìn Dương Kỳ, mỉm cười nói, thị trường Giang Nam không phải đã ổn định rồi sao? Hơn nữa còn có thể kiếm được một chút lợi nhuận nhỏ. Nói cách khác, chúng ta đã ổn định được ở thị trường này. Amazon có giỏi đến mấy, có đốt bao nhiêu tiền đi chăng nữa thì cũng không thể cướp mất phần người tiêu dùng này của chúng ta. Có lẽ những hoạt động điên cuồng của họ sẽ khiến chúng ta mất một phần lợi nhuận nhưng ảnh hưởng là có hạn. Những lời của Trương Dịch khiến Dương Kỳ chìm vào suy tư. Hiện tại, ông ta chuẩn bị đưa Taobao ra thị trường toàn quốc. Để đạt được mục đích này, ông ta đã bắt đầu lên kế hoạch, chia Taobao thành hai nền tảng. Một nền tảng vẫn chủ yếu nhắm vào thị trường người tiêu dùng bình dân, nền tảng còn lại thì chủ yếu là các cửa hàng chính hãng của các thương hiệu. Nhưng hiện tại, sự tấn công của Amazon đã khiến kế hoạch mở cửa hàng chính hãng của ông ta trở nên vô cùng khó khăn. Còn đề xuất của Trương Dịch là quay trở lại điểm khởi đầu ban đầu, bắt đầu từ hàng hóa nhỏ. Amazon có nhiều tiền đến mấy thì cũng không thể phung phí để phát phúc lợi. Trương Dịch thản nhiên nói. Rốt cuộc thì toàn quốc có 14 tỷ dân,
Nếu Amazon thực sự giảm giá sản phẩm xuống mức quá thấp thì e rằng tập đoàn của họ sẽ bị mua phá sản. Vì vậy, thông thường chỉ tăng cường ưu đãi, giảm giá sản phẩm đến một mức độ nhất định mà thôi. Nhưng hàng chính hãng là hàng chính hãng, dù có rẻ đến mấy thì cũng không thể rẻ hơn hàng nhái. Vì vậy, họ trợ cấp, chúng ta cũng trợ cấp. Họ trợ cấp 10 đồng, chúng ta chỉ cần trợ cấp 1 đồng là có thể tiếp tục chiếm lĩnh lĩnh vực thị trường bình dân này. Trương Dịch vô cùng bình tĩnh nói. Amazon muốn hạ cấp độ để tấn công họ. Thật là buồn cười. Taobao đã hạ mình xuống tận những con phố bình dân, làm công việc của những người bán hàng rong. Bạn còn có thể đàn áp nó đến mức nào nữa? Phải thừa nhận rằng, trong ngắn hạn, mô hình đốt tiền của Amazon sẽ gây ra một số ảnh hưởng nhất định đến Taobao. Nếu xét về lâu dài thì tổn thất của Taobao cũng sẽ tăng dần. Nhưng tổn thất của hai bên cũng không cân xứng. Amazon tương đương với việc giết địch 100, tự hại 1000. Mô hình đối đầu không cân xứng như vậy, họ sẽ không chiếm được bất kỳ lợi thế nào. Nhưng mà, chỉ sợ họ sẽ đấu vốn với chúng ta. Tô Minh Ngọc nói ra nỗi lo lắng của mình. Những con cá mập tài chính quốc tế đó, từng con một đều là những kẻ tàn nhẫn. Để đạt được mục đích thì không từ thủ đoạn. Ngay cả khi sử dụng cách này để giành giật thị trường với chúng ta thì thể lượng của hai bên cũng không cùng một cấp độ. Tô Minh Ngọc nhìn Trương Dịch và Dương Kỳ, suy nghĩ một lúc rồi thả một quả bom tấn. Mặc dù chúng ta có ngân hàng Hoa Dân chống lưng nhưng nếu Amazon muốn đánh vào cuộc chiến giá cả thì ngoài các ngân hàng lớn, còn có những con cá mập tài chính ở phố Wall sẵn sàng cho họ vay tiền. Rốt cuộc thì họ là công ty niêm yết. Ánh mắt của Dương Kỳ cũng trở nên vô cùng nghiêm túc. Ông ta khoanh tay đặt trên bàn, nhắm mắt lại suy tư một cách bất lực. Vấn đề mà Tô Minh Ngọc nêu ra mới là điều mà ông ta lo sợ nhất. Mô hình kinh doanh bị sao chép thì không sao, ít nhất vẫn còn chỗ để cạnh tranh. Nhưng điều đáng sợ nhất là vốn can thiệp vào, bất kỳ lĩnh vực kinh doanh nào, một khi bị vốn xâm nhập, đều sẽ trở nên hỗn loạn. Tập đoàn Thịnh Thế cũng là vốn nhưng vẫn chưa thể so sánh với các cổ đông của Amazon. Sắc mặt của Trương Dịch vẫn vô cùng bình tĩnh. Lúc này, hắn từ từ nói, điểm thứ hai mà tôi vừa nói, các anh đã bỏ qua một vấn đề rất quan trọng. Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ cùng nhìn sang, trong thời điểm khó khăn như vậy, họ muốn xem Trương Dịch rốt cuộc có thể có tuyệt chiêu gì để hóa giải khủng hoảng. Ngay từ đầu, đây đã không phải là một cuộc đối đầu công bằng. Trương Dịch cảm thán. Vốn quốc tế đằng sau họ có mạnh đến mấy thì đằng sau tôi vẫn có một thế lực mạnh mẽ hơn. Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ nghe xong lời này, lập tức hiểu được Trương Dịch muốn làm gì. Anh định sử dụng sức mạnh của chính quyền. Trương Dịch mỉm cười, làm cha mẹ thì làm sao có thể nhìn người khác chạy đến nhà mình, đánh con mình được chứ. Những gì gặp phải hiện tại, Trương Dịch đều đã nghĩ đến. Nếu Amazon là một doanh nghiệp trong nước thì hắn không tự tin có thể đưa Taobao lên tầm cao như vậy. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, hắn đã nhận được sự chỉ thị rõ ràng của Viên Chí Quốc. Nhà nước muốn hỗ trợ các doanh nghiệp nội địa của mình. Được rồi, các anh cứ tiếp tục làm theo những gì tôi nói. Giữ vững thị trường cơ sở của chúng ta, ngay cả khi Amazon có ném tiền mạnh đến mấy thì cũng không thể đánh đổ chúng ta được. Trương Dịch đứng dậy, đi ra ngoài. Tổng Giám đốc Trương, anh định đi đâu vậy? Dương Kỳ tò mò hỏi. Trương Dịch mỉm cười nhạt, đã lâu rồi tôi không đến thăm Bí thư Viêng Ẩn, tôi đi tìm ông ấy uống chén trà. Trương Dịch rời khỏi tập đoàn Thịnh Thế, sau đó tự lái xe đến tòa nhà văn phòng chính quyền thành phố. Tất nhiên, hắn không quên gọi điện hẹn trước với thư ký của Viên Chí Quốc. Trần Du nhận được điện thoại, trên mặt nở nụ cười, anh cứ chờ một chút. Một lúc sau, hắn ta trả lời Trương Dịch, Bí thư Viêng Ẩn nói bây giờ có thời gian nhưng chiều ông ấy phải đi công tác rồi. Được, tôi sẽ qua ngay, vất vả rồi. Trương Dịch cười nói. Chưa đầy 1 giờ, hắn đã đến tòa nhà văn phòng chính quyền thành phố. Lần này hắn khá khiêm tốn, chỉ lái một chiếc Bentley Mulsanne. Rốt cuộc thì đến nơi này mà còn bày đặt thì chẳng khác nào hành động tự sát. Trương Dịch đến sân, bảo vệ ở đây đã nhận ra hắn, vội vàng báo vào trong. Vì đã gọi điện hẹn trước nên rất nhanh hắn đã được cho vào. Trương Dịch đi đến văn phòng của Viên Chí Quốc một cách thành thạo, Trần Du mời Trương Dịch vào trong, sau đó đi pha một ấm trà. Viên Chí Quốc đang ngồi ở bàn làm việc, vẻ mặt nghiêm túc xem xét các tài liệu trong tay. Thấy Trương Dịch đến, trên mặt ông nở một nụ cười, "Tiểu Trương đến rồi à, mau ngồi xuống." Trương Dịch có ngoại hình đẹp trai, sự nghiệp thành công, tạo ra một nền tảng lớn như Taobao, rất được Viên Chí Quốc coi trọng. Vì vậy, sau khi gặp hắn, vị quan chức cấp cao của thành phố nổi tiếng nghiêm khắc này cũng nở nụ cười trên mặt. Trương Dịch cười đi đến trước ghế sofa, đợi Viên Chí Quốc ngồi xuống rồi mới ngồi xuống. Trương Dịch đưa tay đặt một hộp giấy lên bàn, mở ra xem thì thấy bên trong là một hộp điểm tâm tinh xảo. "Bí thư Viên, tôi cũng ngại khi cứ đến tay không uống trà của ông, nên tiện đường tôi mua chút đồ ăn, ông không chê thì dùng thử." Trương Dịch cười hỏi.
Viên Chí Quốc vốn thấy Trương Dịch mang đồ đến còn hơi không vui, nhưng sau khi nhìn rõ trong hộp là điểm tâm thì trên mặt nở nụ cười. Ha ha, cậu cũng có lòng rồi, trà tôi mời cậu uống đều là trà ngon tự mua đấy. Trương Dịch cười nói, lần sau mời ông đến chỗ tôi, nhà tôi có trà Long Tỉnh Minh tiền ngon nhất, ông nếm thử. Trương Dịch không nắm bắt được tính cách của Viên Chí Quốc, nhưng theo như Tô Minh Ngọc nói thì ông ta là người không bao giờ nhận quà. Vì vậy, cách Trương Dịch thể hiện thiện chí của mình khá đơn giản, chút điểm tâm nhỏ không tính là quá đáng. Viên Chí Quốc cười nói, chờ tôi rảnh nhất định sẽ đến. Nhưng nhìn biểu cảm của ông ta thì có vẻ như sẽ không đến được. Ai cũng biết ông ta là người chỉ có công việc trong mắt, rất khó có thời gian nghỉ ngơi riêng. Thư ký Trần bưng trà vào, hai người vừa uống trà vừa ăn điểm tâm. Viên Chí Quốc đi thẳng vào vấn đề, trực tiếp nói, lần này cậu đến tìm tôi, có phải gặp khó khăn gì trong kinh doanh không? Trương Dịch thầm nghĩ, có gặp vấn đề hay không, chẳng lẽ trong lòng ông không rõ sao? Hắn không tin là hành động của Amazon, một quan chức cấp cao của Thiên Hải thị lại không biết. Nhưng Trương Dịch vẫn cúi đầu thở dài, cười bất lực, thật sự là gặp rắc rối rồi. Bây giờ Amazon đã bắt đầu tấn công vào Taobao rồi, tình hình có chút khó khăn. Viên Chí Quốc ha ha cười một tiếng, đừng có ở đây than nghèo kể khổ với tôi. Việc kinh doanh của cậu thuận buồm xuôi gió, bị người ta ghen ghét thì có gì lạ chứ. Chuyện này ông ta đương nhiên không phải mới biết, dù sao Taobao cũng là nền tảng mà ông ta kỳ vọng, ông ta vẫn luôn quan tâm. Trương Dịch cười nói, nhưng nếu là cạnh tranh thương mại bình thường thì tôi không nói gì, kỹ không bằng người, tôi xin thua. Nhưng mà, dù sao thì Taobao của chúng ta cũng là đứa con của mình, ông và cấp trên có thể nhẫn tâm nhìn chúng ta bị bắt nạt sao? Viên Chí Quốc cầm một miếng điểm tâm cắn một miếng, vừa nhai trong miệng vừa suy nghĩ. Đợi đến khi nuốt đồ vào bụng, ông ta uống một ngụm trà, lúc này mới nói với Trương Dịch, cấp trên đã chú ý đến tình hình của các cậu rồi. Hơn nữa, mô hình phát triển của Taobao cũng được nhiều người đánh giá cao, cho rằng nó có tiềm năng phát triển thành doanh nghiệp quốc dân. Nhưng cậu phải biết rằng, dịch vụ thương mại điện tử mà Amazon làm không phải là xuất nhập khẩu, là nền tảng dịch vụ của bên thứ ba, họ chỉ cung cấp một nền tảng giao lưu cho các nhà cung cấp và người tiêu dùng khác. Về điểm này, chúng tôi rất khó giúp cậu nhiều. Trương Dịch gật đầu. Điều này thì tôi đương nhiên hiểu, nền tảng thương mại điện tử không phải là ô tô, đồ điện, có thể thông qua việc tăng thuế quan để bảo vệ ngành công nghiệp trong nước. Nhưng mà, chúng ta cũng không phải là không có cách nào chứ. Hắn cười ra nhìn Viên Chí Quốc. Viên Chí Quốc trừng mắt nhìn Trương Dịch, hai người nhìn nhau một lúc, ông ta cũng cười. Cách thì luôn do con người nghĩ ra. Chỉ cần cậu biết cách khai thác thì sẽ luôn tìm ra được một số vấn đề. Trương Dịch gật đầu. Ông cứ yên tâm, tôi sẽ đi tìm, nhưng đến lúc đó, một số vấn đề thực sự cần sự giúp đỡ mạnh mẽ từ phía ông. Viên Chí Quốc vỗ vai Trương Dịch, muốn làm gì thì cứ làm. Chỉ cần không phải là chuyện vi phạm pháp luật thì cứ làm. Có đất nước chống lưng cho cậu, không cần sợ. Trương Dịch cần chính là câu nói này. Đây cũng là con át chủ bài lớn nhất của hắn. Ở bất kỳ nơi nào trên thế giới, đều có những quy định về bảo hộ thương mại trong nước. Tập đoàn Thịnh Thế và Amazon đấu vốn không lại nhưng có thể đấu bố mà. Trương Dịch và Viên Chí Quốc nói chuyện một lúc, sau đó bị ông ta đuổi đi. Rời khỏi tòa nhà văn phòng hành chính của thành phố, Trương Dịch bấm một số điện thoại trong điện thoại di động. Alo, Ẩn Hiệp, thưa ngài, động viên nhân lực của anh, giúp tôi điều tra một số thứ. Một gã khổng lồ như Amazon, bất kỳ hoạt động nào cũng sẽ gây chấn động. Một loạt các thay đổi diễn ra trong khu vực Hoa Hạ, ngay lập tức khiến sự nhiệt tình mua sắm của mọi người trên nền tảng của họ lại tăng cao. Rất nhanh, rất nhiều lượng đơn hàng đã nhanh chóng đổ về hệ thống của Amazon. Trụ sở chính của Amazon châu Á, Thái Bình Dương tại Hồng Kông. Wilson nhìn vào tài liệu do bộ phận kỹ thuật cung cấp, gật đầu hài lòng. Người dùng hoạt động hàng tháng tăng 30%, số lượng đơn hàng thành công cũng tăng 25%. Lần này, công ty nhỏ như Taobao kia chắc chắn sẽ lỗ nặng rồi. Những người phụ trách các bộ phận khác nhìn nhau, không thể đưa ra câu trả lời chính xác cho Wilson. Bởi vì tập đoàn Thịnh Thế không phải là công ty đại chúng, không cần phải công bố báo cáo tài chính ra bên ngoài. Vì vậy, tình hình kinh doanh của họ như thế nào, người ngoài hoàn toàn không biết. Ngược lại, báo cáo của Amazon phải được công bố ra bên ngoài theo định kỳ. Như vậy, có một chút cảm giác tôi ở ngoài sáng, địch ở trong tối. Lượng đơn hàng và số lượng người dùng hoạt động hàng tháng của chúng ta đều tăng đáng kể nhưng số tiền đầu tư vào đã vượt quá 3 tỷ. Giám đốc tài chính nói như vậy. Wilson phẩy tay, điều này không thành vấn đề. Chúng ta vốn không tính toán thiệt hơn nhất thời, mà phải bố trí lâu dài. Lần này giải quyết được đối thủ khó nhằn này, có thể khiến công việc kinh doanh sau này thuận lợi hơn. Còn về khoản lỗ thì lông cừu mọc trên người cừu, sau này sẽ lấy lại từ người tiêu dùng và nhà cung cấp. Lúc này, giám đốc điều hành Thomson cầm máy tính đi tới. Thưa ngài,
Mặc dù không muốn làm mất hứng của ông vào lúc này, nhưng có một số liệu tôi nghĩ ông nên biết. Wilson ngẩng đầu nhìn Thompson, số liệu gì? Thompson nói, mặc dù Taobao không công bố báo cáo tài chính của họ ra bên ngoài, nhưng nhóm kỹ thuật của chúng ta đã theo dõi số lượng đơn hàng thành công của tất cả các cửa hàng của họ và đưa ra số liệu kinh doanh ban đầu của họ. Thompson nhìn Wilson, muốn nói lại thôi, số liệu cho thấy lượng đơn hàng thành công của họ giảm rất hạn chế. Wilson cau mày, sao lại thế được? Bởi vì khi chúng ta triển khai hoạt động, họ cũng triển khai rất nhiều khoản trợ cấp cho nền tảng. Mặc dù số tiền đầu tư không bằng chúng ta nhưng vì hoạt động kinh doanh chính của họ là hàng hóa giá rẻ nên ở mảng này, chúng ta đạt được thành quả có hạn. Thompson nói thật. Wilson nghe xong thì cười khinh thường. Muốn chơi chiến tranh vốn liếng với chúng ta sao? Được lắm, tôi sẽ cho hắn biết khoảng cách giữa họ và tập đoàn tầm cỡ thế giới lớn đến mức nào. Không phải là đập tiền vào sao? Tiền của họ nhiều lắm. Nhưng nếu tiếp tục lỗ như vậy thì có thể trụ sở sẽ có ý kiến. Thompson nhắc nhở. Dù sao thì tôi nghe nói Taobao đã nhận được khoản vay khổng lồ từ ngân hàng cấp quốc gia của Hoa Hạ. Wilson nghe những lời này, không khỏi bắt đầu thấy phiền lòng. Những kẻ ngu ngốc này, thật phiền phức. Ánh sáng trí tuệ lóe lên trong mắt ông ta. Nhưng thực lực của họ và chúng ta chênh lệch quá lớn, không thể bù đắp được. Tôi có đủ mọi thủ đoạn để khiến họ phá sản. Thompson ngạc nhiên nhìn Wilson, thưa ngài Wilson, ông định làm gì? Mặc dù Wilson đã lớn tuổi nhưng thủ đoạn của ông ta vẫn rất tàn độc. Nếu ông ta nghiêm túc thì không ai dám coi thường. Wilson ngồi trên ghế sofa của mình, thản nhiên nói, ban đầu chúng ta chỉ nhắm vào người tiêu dùng nhưng không tiếp cận từ phía nhà cung cấp. Nếu có thể cắt đứt nguồn hàng của họ thì một nền tảng thương mại điện tử không có hàng hóa thì còn có thể gọi là nền tảng thương mại điện tử được nữa không? Ánh mắt Thompson lộ vẻ suy tư. Cắt đứt nguồn hàng của họ, ông muốn nói chúng ta liên lạc với nhà cung cấp ư? Họ sẽ đồng ý sao? Vậy thì nói với họ, Amazon và Taobao, họ chỉ có thể chọn một. Nếu chúng ta phát hiện họ có cửa hàng trên Taobao, chúng ta sẽ ngay lập tức trừng phạt họ bằng cách giới hạn lưu lượng truy cập. Wilson hừ lạnh một tiếng, một nền tảng tầm cỡ thế giới và một trang web nhỏ bán hàng giả, hàng nhái, chỉ cần họ không bị nước vào não thì sẽ biết nên lựa chọn như thế nào. Áp lực từ Amazon chắc chắn đã tạo ra một số ảnh hưởng nhất định đến Taobao. Tuy nhiên, một mặt, tập đoàn Thịnh Thế có khoản vay không thế chấp trị giá 600 tỷ của ngân hàng Hoa Dân chống lưng nên rất cứng rắn, không sợ phải đánh một cuộc chiến lâu dài với họ. Mặt khác, cách làm mà Trương Dịch lựa chọn là tránh mũi nhọn của họ. Đừng vội mở rộng quy mô Taobao, mà trước tiên hãy bảo vệ tốt lãnh thổ thị trường cơ sở mà mình đã chiếm được. Sự thật chứng minh rằng, đúng là có người sẽ vì phúc lợi của Amazon mà đi mua sắm. Nhưng Amazon cũng không phải làm từ thiện, không thể ngày nào cũng cho bạn hưởng lợi. Nhưng những mặt hàng giá rẻ trên Taobao lại là những thứ hòa nhập vào cuộc sống hàng ngày, vừa đẹp vừa rẻ. Hơn nữa, ngay từ đầu, Trương Dịch đã tập trung vào chức năng của phần mềm xã hội, mang lại nhiều ý nghĩa hơn cho Taobao. Nói cách khác, chỉ cần một người tải Taobao, anh ta sẽ kéo theo một nhóm người xung quanh cùng sử dụng. Với lượng người dùng khổng lồ, ngay cả khi doanh số bán hàng bị ảnh hưởng ở một mức độ nhất định nhưng vẫn chưa đủ để tổn thương đến xương tủy. Vì vậy, các phòng ban của Taobao vẫn hoạt động bình thường. Nhưng hôm nay, Giám đốc Bộ phận Hợp tác Kinh doanh Hứa Mai lại vội vã chạy đến văn phòng của Dương Kỳ. Tổng Giám đốc Dương, có vấn đề lớn rồi. Dương Kỳ đang xem hợp đồng, thấy vẻ mặt căng thẳng của Hứa Mai, liền hỏi, có chuyện gì vậy? Hứa Mai mặt mày căng thẳng, hôm nay chúng ta đã nhận được tin nhắn từ hơn 200 thương gia, nói rằng sẽ hủy hợp tác với chúng ta, gỡ bỏ khỏi nền tảng Taobao. Mặt Dương Kỳ bỗng tái mét, cái gì? Gỡ bỏ? Là những thương gia nào? Đều là cửa hàng chính hãng của các thương hiệu nổi tiếng. Dương Kỳ lập tức ngã ngồi phịch xuống ghế sofa, cảm thấy đầu óc choáng váng. Chắc chắn là do Amazon làm, chúng quá hèn hạ. Dương Kỳ tức giận đập bàn. Bây giờ vì có sự đàn áp của Amazon, kế hoạch mở rộng ra toàn quốc của họ đều phải tạm hoãn, tập trung toàn lực ứng phó với cuộc cạnh tranh thương mại của Amazon. Nhưng không ngờ, Amazon lại tung ra một đòn hiểm, trực tiếp đe dọa các nhà cung cấp, buộc họ phải chọn một trong hai. Không cần phải suy nghĩ, mặc dù Taobao hiện đang phát triển rất mạnh mẽ nhưng so với Amazon khổng lồ này thì vẫn còn quá chênh lệch. Người ta chắc chắn sẽ chọn Amazon. Tổng Giám đốc Dương, hiện tại số lượng thương gia gọi điện yêu cầu chấm dứt hợp tác vẫn đang tăng lên, chúng ta phải làm sao? Lúc này, Hứa Mai cũng hoảng hốt. Dương Kỳ hít một hơi thật sâu, hỏi, cô đã hỏi họ xem đây có phải là văn bản chính thức của Amazon không? Hứa Mai lắc đầu. Chúng không ngốc đến mức để lại sơ hở rõ ràng như vậy. Tôi đã hỏi một nhà cung cấp có mối quan hệ tốt với chúng ta, họ nói rằng đây đều là thông báo trực tiếp từ nhân viên chăm sóc khách hàng của đối phương. Họ nói rằng chỉ cần phát hiện ai mở cửa hàng trên Taobao,
sau đó sẽ tiến hành xử lý giới hạn lưu lượng truy cập. Sắc mặt Dương Kỳ vô cùng nghiêm trọng. Thủ đoạn thật tàn nhẫn, nền tảng thương mại điện tử, bán hàng dựa vào vị trí đề xuất và lưu lượng truy cập. Nếu bị giới hạn lưu lượng truy cập, khi người tiêu dùng mua hàng, sản phẩm của bạn sẽ ở phía sau hàng chục trang, ai sẽ mua chứ? Nếu những thương gia này rời đi, ảnh hưởng đến chúng ta sẽ quá lớn. Hứa Mai lo lắng nói. Dương Kỳ hít một hơi thật sâu, lắc đầu. Đây mới chỉ là khởi đầu thôi, tôi đoán, sau này trên nền tảng của chúng ta ngoài những người bán cá nhân hoặc một số thương gia nhỏ thì hầu hết các thương hiệu sẽ lần lượt nộp đơn xin chấm dứt hợp đồng, họ không dám đối đầu với Amazon. Vậy, chúng ta phải làm sao? Hứa Mai thăm dò hỏi. Phải làm sao? Dương Kỳ cũng không biết phải làm sao. Ông ta không ngờ Amazon lại tuyệt tình đến vậy, lại dùng thủ đoạn đê hèn như vậy để đe dọa các thương gia. Ông ta phất tay với Hứa Mai, cô về trước đi. Việc chấm dứt hợp đồng có thể trì hoãn thì cứ trì hoãn, bảo họ tạm thời không cần vội, chúng ta sẽ tìm cách điều phối. Hứa Mai gật đầu, vẻ mặt lo lắng rời đi. Trán Dương Kỳ sắp nhăn thành nếp rồi, bực bội nằm trên bàn, bắt đầu đau đầu suy nghĩ xem làm thế nào để giải quyết vấn đề này. Trương Dịch, ông ta thực sự không còn mặt mũi nào để nhờ ông chủ chỉ bảo nữa. Bởi vì cho đến bây giờ, ông ta chủ yếu là giúp Trương Dịch làm trợ thủ, góp sức cho kế hoạch của hắn. Nhưng với tư cách là tổng giám đốc của Taobao, ông ta lại không làm được việc gì mang tính xây dựng. Trụ sở chính của Amazon, Wilson tung ra một đòn hiểm, lập tức khiến nhiều thương gia bày tỏ lòng trung thành với họ. Nhiều thương gia mặc dù rất do dự nhưng cuối cùng vì áp lực giới hạn lưu lượng truy cập của Amazon, họ chỉ có thể đưa ra lựa chọn, đứng về phía họ. Ha ha ha, tôi đã nói rồi, trước sức mạnh tuyệt đối, những công ty nhỏ bé như vậy của họ căn bản không có tư cách cạnh tranh. Chỉ cần chúng ta nói một câu, toàn bộ thị trường sẽ không có một thương hiệu nào dám hợp tác với họ. Wilson vô cùng đắc ý nói. Dù sao thì thị trường hiện tại đã là thiên hạ của chúng ta rồi, không có không gian cho các doanh nghiệp khác tồn tại. Ông ta ném một tập tài liệu trên bàn vào thùng rác, ra lệnh cho thư ký, đi xé nhỏ hết các tài liệu đi. Nữ thư ký tóc vàng mắt xanh đi giày cao gót bước tới, nhanh nhẹn lấy một túi rác đi, xử lý xong trong máy hủy giấy. Không lâu sau, nhân viên vệ sinh của công ty đi tới, sau đó bỏ nguyên túi giấy vụn đó vào xe vệ sinh. Mỗi ngày công ty đều phải xử lý rất nhiều tài liệu vô dụng, thông qua máy hủy giấy để xé nhỏ, cuối cùng thống nhất đem đến trạm xử lý phía sau để đốt. Buổi chiều, trời hơi tối. Người thợ trước lò đốt rác ở đây canh giữ, đợi từng xe vệ sinh chở rác đến. Hôm nay vất vả rồi. Lúc người vệ sinh chuẩn bị đi, không quên chào hỏi ông lão này. À, mọi người vất vả rồi. Ông lão cười hiền hòa. Đợi đến khi mọi người đều rời đi, ông không vội xử lý rác, mà là cười tủm tỉm đếm kỹ một lần, sau đó ném sang một bên. Không lâu sau, một chiếc xe tải nhỏ chạy đến đây, trên xe có hai công nhân mặc quần áo công nhân vệ sinh, đeo khẩu trang. Sau khi đưa cho ông lão một khoản tiền, họ bắt đầu chuyển tất cả các túi rác lên xe. Không ngờ, bây giờ bán rác lại có giá trị như vậy. Ông lão tiễn chiếc xe tải rời đi, khuôn mặt nở nụ cười vui vẻ. Ông không biết những người đó cần những thứ rác này để làm gì, chỉ là họ đã đưa tiền, ông cũng vui vẻ làm món hàng này. Hơn nữa còn tiết kiệm được công sức đốt rác của ông. Sau khi xe tải rời đi, nó đến một khu ổ chuột đổ nát cách đó hàng trăm km, đi vào một nhà máy bỏ hoang. Lúc này, bên trong đã có hàng trăm người già, phụ nữ và trẻ em, trước mặt mỗi người đều đặt vài cái rổ, bên trong đựng đầy những mảnh giấy vụn mà máy hủy giấy cắt thành từng sợi. Và công việc của những người này là ghép chúng lại với nhau trên một tấm bìa cứng. Cuộc chiến giữa Amazon và Taobao đã thu hút sự chú ý của đông đảo người dân cả nước. Cả hai bên đều có người hâm mộ, trên mạng cũng nổ ra một loạt cuộc chiến khẩu chiến. Những người ủng hộ Amazon cho rằng chúng đều là hàng chính hãng, là doanh nghiệp có lương tâm, trong khi Taobao có nhiều hàng giả, sớm muộn gì cũng sụp đổ. Trong khi đó, một số ít người ủng hộ Taobao lại nói rằng Taobao là công ty thương mại điện tử nội địa mới thành lập, là doanh nghiệp dân tộc thực sự nên được ủng hộ. Tuy nhiên, trên thế giới này có những thứ có thể làm được nhưng không thể nói ra. Mặc dù Taobao có nhiều người dùng thoải mái nhưng nếu nói ra một cách công khai thì không tránh khỏi bị mọi người lên án. Dùng danh nghĩa doanh nghiệp dân tộc để bán hàng giả một cách công khai còn có lý à? Hừ, loại doanh nghiệp này sụp đổ sớm mới là chuyện tốt. Đúng vậy, tôi ghét nhất những người dùng hàng nhái. Không mua nổi thì đừng mua, sao phải mua hàng giả làm người khác khó chịu. Đây là hành vi xâm phạm quyền lợi của người bán hàng. Nói ra thật mất mặt, đất nước ta đang ngày càng hùng mạnh, người dân cũng ngày càng giàu có. Có cần phải ủng hộ những nền tảng bán hàng giả nữa không? Taobao sụp đổ sớm cũng là chuyện tốt, như vậy có thể truyền đi một thông điệp đến toàn thế giới, đó là người dân nước ta có trình độ. Trên mạng, những ý kiến ủng hộ Amazon chiếm ưu thế. Tuy nhiên, lần này, Taobao không còn lựa chọn im lặng nữa,
mà là bắt đầu mua thủy quân. Không lâu sau, trên các nền tảng mạng lớn đều xuất hiện rất nhiều người ủng hộ Tao Bao, trong số đó thậm chí còn có không ít người nổi tiếng trên mạng. Hừ, những người nói rằng người dân giàu có, tôi muốn hỏi bạn một tháng kiếm được bao nhiêu triệu? Thật sự là dân bàn phím, ai cũng lương tháng trăm ngàn à? Các bạn có biết rằng ở những vùng nghèo khó, còn rất nhiều người thậm chí còn không đủ tiền dùng điện không? Đất nước ta vẫn đang trong giai đoạn phát triển, người dân vẫn còn chưa giàu có. Mua hàng nhái cũng là cách bất đắc dĩ, chẳng lẽ người nghèo không có quyền theo đuổi điều kiện vật chất tốt sao? Amazon có tốt đến mấy thì cũng là vốn nước ngoài, nếu để nó độc chiếm thị trường thì chẳng khác nào thông tin tiêu dùng của đất nước ta bị người ta nắm hết. Hiếm lắm mới có một Tao Bao dám đối đầu trực diện với nó, không ủng hộ thì không phải là người hoa hạ. Người nổi tiếng trên mạng, Lăng Yên Tài Kinh cũng đăng bài ủng hộ Tao Bao. Những quốc gia và khu vực có nền kinh tế kém phát triển thì lĩnh vực khoa học công nghệ, thương mại của họ đều bị các nước phát triển độc quyền. Nếu muốn phát triển thì phải lựa chọn một số biện pháp bất thường, đây là lẽ thường tình trên toàn thế giới. Ví dụ như đất nước láng giềng của chúng ta, ngày nay mặc dù được ca ngợi là đất nước có tinh thần thợ thủ công, trình độ công nghiệp rất cao, nhưng thực ra ban đầu cũng là bắt đầu từ hàng nhái. Chỉ là bây giờ giàu có rồi, mới bắt đầu nghiêm cấm hành vi nhái hàng. Hãy thử tưởng tượng xem, nếu không có doanh nghiệp nào dám liều lĩnh, đi thách thức sự độc quyền thương mại của tư bản. Vậy thì sau khi xuất hiện một doanh nghiệp độc quyền trong lĩnh vực thương mại điện tử thì ai sẽ là người chịu thiệt? Nhiều người nổi tiếng trên mạng đã vào cuộc, bắt đầu ủng hộ Tao Bao. Một số là thủy quân do tập đoàn Thịnh Thế thuê, một số khác thì tự nguyện. Rốt cuộc, trong số người dân vẫn có những người thông minh. Trong vấn đề lợi ích quốc gia, không có đúng hay sai, ai cũng sẽ thiên vị doanh nghiệp dân tộc của mình, huống chi Tao Bao thực sự đã mang lại sự tiện lợi và lợi ích to lớn cho người dân. Tốt lắm, cứ tiếp tục như vậy, lần này, chúng ta không thể chịu thiệt về mặt dư luận được. Trương Dịch rất hài lòng với tình hình hiện tại. Chỉ có điều lần này, hắn không còn như trước đây, vì mục đích tiếp thị tiêu cực nữa, mà là muốn đứng trên lập trường đại nghĩa dân tộc để đối đầu với Amazon, trụ sở chính của Amazon. Sau khi nhận thấy sự phản kháng của Tao Bao, Wilson và những người khác không hề bận tâm. Xem ra bọn họ thực sự sốt ruột rồi, bắt đầu thuê thủy quân trên mạng để chống lại chúng ta. Thật đáng tiếc, điều đó không có tác dụng gì. Trước sức mạnh của vốn, ngay cả khi họ có thể giành chiến thắng trong cuộc chiến dư luận thì doanh nghiệp của họ còn có thể tiếp tục hoạt động được không? Wilson đắc ý ngồi trước bàn làm việc của mình. Trên chiếc ghế đối diện là giám đốc điều hành Thomson và giám đốc bán hàng Nick Giang. Những việc tôi yêu cầu các anh làm đã có hiệu quả chưa? Hiện tại có bao nhiêu nhà cung cấp đã chấm dứt hợp đồng với Tao Bao? Wilson đặt hai tay lên bàn, cười hỏi. Don Kamazoko xuyên tim của ông ta rất độc địa. Trong vòng chưa đầy một tháng, doanh thu của Tao Bao đã giảm mạnh. Nhiều thương hiệu đã chọn gỡ sản phẩm khỏi Tao Bao hoặc tạm thời đóng cửa cửa hàng chính hãng. Thomson và Nick Giang nhìn nhau, khóe miệng cũng nở nụ cười thích thú. Theo chỉ thị của ngài, chúng tôi đã liên lạc với hầu hết các thương hiệu. Hiện tại, đã có 70% thương hiệu gỡ sản phẩm khỏi nền tảng của họ. Một số thương hiệu còn lại mặc dù chưa chấm dứt hợp đồng nhưng đều đang trong tình trạng chờ xem, chỉ cần chúng tôi gây thêm một chút áp lực nữa, họ sẽ phải nhượng bộ. Wilson nghe tin này, đắc ý nhướng mày. Ông ta khoanh chân cao trên bàn làm việc, lười biếng dựa vào chiếc ghế sofa bọc da. Hừ, tôi đã nói rồi, trước sức mạnh của vốn, mọi thủ đoạn xảo quyệt đều vô dụng. Tên ngốc Dương Kỳ kia, còn tưởng rằng sau khi gia nhập Tao Bao có thể chống lại tôi ư? Hừ, lần này tôi thực sự muốn nhìn xem, sau khi thất bại, biểu cảm méo mó của hắn ta sẽ như thế nào, ha ha ha. Biệt thự Hemingway. Trương Dịch dạo này không rảnh rỗi, mặc dù không đến tập đoàn nhiều lần nhưng vẫn luôn ở nhà theo dõi diễn biến trên mạng. Ngay cả việc đến chỗ cô gái nhỏ xinh đẹp mà hắn yêu quý là Ba cũng ít đi. Lúc này, hắn đang ở sân golf phía sau nhà, dạy những người hầu gái trong nhà chơi golf. Nghe này, khi chơi golf, điều quan trọng là phải cong mông lên, giữ cơ thể theo hình chữ S. Trương Dịch nghiêm túc ôm lấy người hầu gái gợi cảm, phá hủy sự kiên định của cô. Người hầu gái yếu đuối trong vòng tay hắn mặc áo phông thể thao và váy ngắn, để lộ rãnh ngực đẫm mồ hôi, bụng nhỏ gợi cảm và đôi chân trắng ngần, cố gắng tạo dáng. Chủ nhân, đánh gôn thực sự như vậy sao? Người hầu gái nhìn hắn với vẻ oán trách. Trương Dịch ngậm điếu thuốc trong miệng, cười ha ha, đưa tay vỗ vào mông cong đầy đặn của cô. Tất nhiên, bởi vì như vậy trông đẹp hơn. Người hầu gái hờn dỗi, vẻ mặt oán trách, quyến rũ nhìn Trương Dịch. Chủ nhân, anh thật hư hỏng. Thế đã là hư hỏng sao? He he, em vẫn chưa biết đến thủ đoạn của anh đâu. Đến đây, anh sẽ dạy em cách chơi gôn. Trương Dịch cũng không gọi được tên người hầu gái này nhưng không ảnh hưởng đến việc hắn chơi rất vui. Hắn đưa tay lấy vài quả bóng gôn bên cạnh, muốn cùng cô chơi những động tác khó. Lúc này, điện thoại reo. Trương Dịch nhận điện thoại từ tay Nặc Nặc,
Alo, ẩn hiệp à, mọi việc tiến triển thế nào rồi? Đã tìm thấy bằng chứng liên quan. Nói ngắn gọn. Trong mắt Trương Dịch lóe lên một tia sắc bén, gật đầu hài lòng. Tốt lắm, cũng đến lúc thu lưới rồi. Ngay khi Amazon dẫn đầu trong cuộc cạnh tranh về vốn, liên tục đánh bại Taobao thành một nền tảng giao dịch hàng hóa nhỏ. Trên mạng, đột nhiên có người đăng một tin tức gây chấn động trên một diễn đàn nổi tiếng nào đó. Amazon đã sử dụng các biện pháp không lành mạnh trong cuộc cạnh tranh thương mại, buộc các thương gia phải lựa chọn giữa Amazon và Taobao. Do thời gian gần đây, cuộc cạnh tranh giữa Amazon và Taobao diễn ra rất gay gắt. Vì vậy, một tin tức gây chấn động như vậy đã ngay lập tức thu hút nhiều người vào xem. Lúc đầu, mọi người còn tưởng rằng đó chỉ là lời nói suông của một thuyết âm mưu nào đó, nhưng sau khi đọc hết bài luận, họ mới phát hiện ra rằng rất có thể đó là sự thật. Bài viết này lấy giọng điệu của một thương gia, chỉ trích Amazon vì ăn uống khó coi và kèm theo ảnh chụp màn hình cuộc trò chuyện với bộ phận chăm sóc khách hàng của Amazon. Bộ phận chăm sóc khách hàng, xin chào, do cửa hàng của quý khách cũng bán hàng trên các nền tảng không chính thống khác, có thể ảnh hưởng đến hình ảnh của nền tảng Amazon. Do đó, chúng tôi rất lấy làm tiếc khi phải nhắc nhở quý khách rằng nếu không gỡ sản phẩm xuống khỏi các nền tảng khác, có thể ảnh hưởng đến vị trí đề xuất và lưu lượng truy cập của cửa hàng sau này. Thương gia, đừng mà, nếu không có vị trí đề xuất và lưu lượng truy cập, ai có thể nhìn thấy sản phẩm của chúng tôi? Bộ phận chăm sóc khách hàng, vậy thì phải xem biểu hiện của anh rồi. Thương gia, ý anh là các nền tảng khác là Taobao phải không? Bộ phận chăm sóc khách hàng, chúng tôi không nhắm vào một nền tảng cụ thể nào, chỉ tăng cường mức độ kiểm duyệt đối với các cửa hàng. Anh hiểu ý tôi chứ? Thương gia, được rồi, tôi hiểu rồi. Nói cách khác, tôi chỉ có thể chọn bán hàng trên Amazon, nếu không các anh sẽ giới hạn lưu lượng truy cập của chúng tôi phải không? Bộ phận chăm sóc khách hàng, vâng, đại khái là như vậy. Những tình tiết nêu trong bài viết quá chân thực, cộng thêm nhiều đoạn chụp màn hình trò chuyện, đã gây ra một làn sóng lớn trên mạng. Rất nhanh chóng, bài viết đã được nhiều người chia sẻ lại. Có cư dân mạng nhiệt tình đã làm theo hướng dẫn ở trên vào hai nền tảng để so sánh, kết quả phát hiện đúng như tin tức đã nói. Trước đây, nhiều thương hiệu mở cửa hàng trên Taobao đã lựa chọn gỡ sản phẩm xuống. Mặc dù vẫn giữ lại cửa hàng nhưng không thể mua được bất cứ thứ gì. Trời ơi, những gì trên mạng nói đều là sự thật. Amazon thật quá hèn hạ, lại dùng thủ đoạn này để ép người ta phải lựa chọn một trong hai, thật là vô liêm sỉ. Còn là doanh nghiệp lớn tầm cỡ thế giới nữa chứ, chẳng có chút đạo đức kinh doanh nào cả, thật là đê tiện. Tôi còn cố tình so sánh một chút, mặc dù là cùng một cửa hàng, nhưng khi mua trên Amazon, giá cả thường đắt hơn trên Taobao. Chẳng trách họ lại dùng thủ đoạn này, vì không thể cạnh tranh bằng thực lực nên bắt đầu chơi xấu. Danh tiếng của Amazon trên mạng đã tụt dốc không phanh. Dư luận hướng về phía này, bộ phận quan hệ công chúng của tập đoàn Thịnh Thế cũng không phải dạng vừa, lập tức bắt đầu chỉ đạo Thủy Quân và một số người có sức ảnh hưởng lớn ra mặt tuyên truyền. Trương Dịch cũng ra lệnh cho bộ phận quan hệ công chúng bên phía Chu Peter lên tiếng, chúng tôi ủng hộ mọi sự cạnh tranh công bằng, đây là sự cạnh tranh lành mạnh có lợi cho thị trường và người tiêu dùng. Nhưng nếu có doanh nghiệp nào đó dựa vào vốn mạnh của mình, dùng thủ đoạn xấu xa ép buộc nhà cung cấp, tiến hành cạnh tranh thương mại xấu xa thì đó chính là hành vi độc quyền thị trường, ức hiếp thị trường. Taobao sẽ kiên quyết đấu tranh đến cùng với hành vi này. Bên phía Amazon cũng nhận được những tín hiệu này. Nhưng họ cũng không vội vàng, lập tức đăng bài bắt đầu làm rõ. Nói là làm rõ, không bằng nói là ngụy biện một cách có chủ đích. Mọi lời lẽ tồi tệ trên mạng hiện nay thực tế đều không có căn cứ. Amazon chưa bao giờ ban hành bất kỳ văn bản chính thức nào yêu cầu nhà cung cấp thực hiện hành vi lựa chọn một trong hai. Chỉ là để đảm bảo chất lượng sản phẩm, tiến hành một loạt các cuộc kiểm tra hợp quy đối với các cửa hàng mà thôi. Tình hình hiện tại, họ đã sớm dự đoán được, biết rằng sẽ gây ra sự phản đối của Taobao. Nhưng Wilson và những người khác đều là những kẻ già mưu mô, mặc dù thông qua các kênh nội bộ, chỉ thị cho nhân viên chăm sóc khách hàng liên lạc với các cửa hàng. Nhưng chưa bao giờ ban hành bất kỳ văn bản chính thức nào, đều là truyền miệng. Như vậy, có thể đảm bảo rằng ngay cả khi đối phương cáo buộc họ độc quyền thị trường, cũng không tìm được bất kỳ bằng chứng nào. Không có bằng chứng, mặc họ muốn nói gì thì nói. Wilson thản nhiên nói. Còn về dư luận của cư dân mạng ha ha, Internet không có trí nhớ. Đợi đến khi Taobao bị chúng ta đánh bại, rồi phát hành một số phiếu giảm giá, họ sẽ ngoan ngoãn chạy về mua đồ của chúng ta. Bản chất con người vốn rất yếu đuối. Nhìn thấy phản ứng qua loa như vậy của Amazon, cư dân mạng cuối cùng đã tức giận. Bởi vì từ phản ứng của họ, mọi người thấy được thái độ cao cao tại thượng, giống như đang nói thẳng thắn, tôi dựa vào vốn mạnh để nghiền nát đối thủ cạnh tranh, các người có thể làm gì tôi. Thật là vô liêm sỉ, tôi đã từng nghĩ Amazon là một doanh nghiệp có lương tâm. Bây giờ nhìn lại, những người khổng lồ về vốn đều có chung một bộ mặt. Tôi sẽ không bao giờ mua đồ trên Amazon nữa, kiên quyết tẩy chay Amazon.
Nhưng mà, ngay cả khi tẩy chay Amazon cũng vô dụng thôi. Các nhà cung cấp vì sợ uy quyền của Amazon nên không dám hợp tác với Taobao. Một khi Taobao sụp đổ, sau này chúng ta vẫn phải ngoan ngoãn quay lại mua sản phẩm của Amazon. Cư dân mạng nghĩ đến vấn đề này, trong nháy mắt cảm thấy rùng mình. Trước đây khi Amazon độc chiếm thị trường, họ đã quen với tình trạng này nên không cố tình suy nghĩ. Nhưng bây giờ có người đứng ra đấu võ đài với Amazon, Amazon mới lộ ra bộ mặt ngang ngược bá đạo của mình. Chẳng lẽ sau này họ đều phải bị ép buộc, không thể không mua đồ của Amazon? Cảm giác nhục nhã mãnh liệt này, cộng với việc Amazon là doanh nghiệp nước ngoài đang ức hiếp tập đoàn thịnh thế là một doanh nghiệp trong nước, đủ loại cảm xúc căm thù đất nước, nhà cửa tự nhiên nảy sinh. Thật đáng ghét, người dân Hoa Hạ chúng ta đã đứng lên, không thể để người khác ngang nhiên làm càn trên đất của chúng ta. Tôi sẽ đến Taobao đặt hàng ngay bây giờ, dù chỉ mua một cuộn giấy vệ sinh thôi cũng được. Taobao nhất định không được sụp đổ, nếu anh sụp đổ, Amazon sẽ làm theo ý muốn của mình. Lúc này, nhiều người cũng đột nhiên bắt đầu nhận ra, hóa ra có người có thể đứng ra cạnh tranh với Amazon là một điều tốt như thế nào. Bởi vì họ mới là những người hưởng lợi cuối cùng. Hơn nữa, đây cũng là lần đầu tiên sau nhiều năm, trong lĩnh vực thương mại điện tử, có một doanh nghiệp trong nước có thể cạnh tranh với những gã khổng lồ thế giới. Lần này, Taobao cuối cùng đã hoàn toàn chiếm ưu thế về dư luận. Hừ, ngay cả khi những người đó hô hào ủng hộ thì có ích gì. Muốn cạnh tranh với chúng tôi, sớm muộn gì họ cũng sẽ xong đời. Wilson và những giám đốc cấp cao khác của Amazon tỏ ra khinh thường. Nhưng ngay lúc này, Taobao lại nhanh chóng phát động một đợt tấn công mới. Nó chính thức đệ đơn kiện lên Tòa án Nhân dân Nam Sơn, Thiên Hải Thị, yêu cầu điều tra hành vi độc quyền thị trường của Amazon. Hồng Kông, trụ sở chính của Amazon châu Á, Thái Bình Dương. Wilson là người đầu tiên nhận được tin tức về việc sơ thẩm đã thua, tức giận đến mức ông ta trực tiếp quét sạch các tài liệu trên bàn xuống đất. Đây chắc chắn là một vụ mờ ám, chắc chắn là một vụ mờ ám. Ông ta tức giận gào lên. Cũng trong văn phòng, các giám đốc cấp cao đang lo lắng chờ đợi kết quả xét xử nhìn nhau. Sao lại thế này? Tốc độ xét xử quá nhanh, giống như cố tình gây khó dễ cho chúng ta vậy. Đúng vậy, chúng ta không thể chấp nhận kết quả này, đây là tội danh vu khống. Quả nhiên là những người có thể làm đến cấp cao, rõ ràng là bản thân đã sử dụng thủ đoạn đê hèn để cạnh tranh không lành mạnh nhưng vẫn có thể nói ra những lời như vậy. Lúc này, luật sư trưởng phụ trách vụ kiện gọi điện video đến. Wilson mặt mày u ám nghe máy. Ronin, chuyện này rốt cuộc là thế nào? Các người đã kiện tụng như thế nào? Luật sư trưởng Ronin cũng tỏ ra rất khó coi. Ông Wilson, ông nên hiểu rằng, bản thân chúng ta đã ở thế yếu. Nhưng dù vậy, ban đầu chúng ta vẫn có thể trì hoãn trong một thời gian khá dài. Nhưng chúng tôi không ngờ rằng, đối phương lại đưa ra được bằng chứng cực kỳ bất lợi cho chúng tôi. Wilson vô cùng khó hiểu. Ông đang nói đùa sao? Chúng tôi đã làm rất hoàn hảo, tuyệt đối không để lại bất kỳ sơ hở nào cho họ. Mọi tài liệu liên quan đều đã bị tiêu hủy hoàn toàn. Chỉ dựa vào một số bản ghi trò chuyện của nhân viên chăm sóc khách hàng và nhà cung cấp thì không đủ để kết tội. Nhưng mà, trong tay họ lại có biên bản cuộc họp cấp cao của các ông, còn có cả bản thảo kế hoạch. Trên đó liệt kê rõ ràng các hành vi nhắm vào Taobao của các ông, cũng như danh sách các nhà cung cấp liên quan. Ronin rất buồn bã. Bản thân việc kiện tụng ở nước ngoài, chúng ta sẽ phải đối mặt với một số sự nhắm mục tiêu. Bây giờ đối phương có trong tay bằng chứng khá đầy đủ thì cũng giống như cầm dao trên tay có thể giáng xuống đầu chúng ta bất cứ lúc nào. Xin ông hãy điều tra kỹ xem những tài liệu đó bị rò rỉ ra ngoài như thế nào. Nói xong, anh ta cúp điện thoại. Cả văn phòng bỗng chốc im lặng như tờ. Wilson trợn tròn mắt, dùng ánh mắt đầy nghi ngờ nhìn khắp mọi người trong văn phòng. Chết tiệt, kế hoạch này chỉ có vài người chúng ta tham gia, rốt cuộc là ai đã tiết lộ tin tức? Có phải trong số các người có người đã nhận tiền của Taobao nên đã bán đứng chúng ta không? Wilson tức giận gào lên. Thompson và những người khác sợ hãi vội vàng đứng dậy. Ông Wilson, tôi thề rằng chuyện này tuyệt đối không liên quan đến tôi sẵn sàng chấp nhận điều tra. Tôi cũng vậy, Amazon đối với tôi mà nói chính là gốc rễ để lập thân, sao tôi có thể chọn làm những chuyện có lỗi với công ty chứ? Wilson tức giận không kiềm chế được, vậy thì các người nói xem, tin tức nội bộ và tài liệu của chúng ta bị rò rỉ ra ngoài như thế nào? Chẳng lẽ họ có thể lục tung thùng rác của toàn công ty để tìm ra giấy vụn, rồi ghép từng mảnh lại với nhau sao? Điều này là không thể, công ty chúng tôi để bảo vệ bí mật thương mại, sau khi tất cả các tài liệu bị nghiền nát đều sẽ được xử lý qua lò đốt, không có khả năng bị rò rỉ ra ngoài. Thompson quả quyết nói. Việc sơ thẩm thua kiện, một sự kiện lớn như vậy không chỉ gây chấn động lớn trong nước mà ngay cả trụ sở chính của Amazon tại Hoa Kỳ sau khi biết tin cũng vô cùng chấn động. Bởi vì theo sự mở rộng không ngừng của thị trường Đại Trung Hoa, đặc biệt là sự tăng trưởng về sức mạnh kinh tế của khu vực Hoa Hạ,
Nó đã trở thành thị trường lớn thứ hai trên toàn cầu chỉ sau thị trường Hoa Kỳ. Hàng năm Amazon đều có thể thu về một khoản lợi nhuận khổng lồ từ đây. Vì vậy, ngay sau khi kết quả xét xử được đưa ra, giám đốc điều hành của Amazon, Bezos, đã đích thân gọi điện cho Wilson. Nói cho tôi biết đi, tình hình vụ kiện hiện tại ở Hoa Hạ như thế nào? Trước đây anh không phải đã tự tin nói với tôi rằng anh có thể giải quyết vấn đề ở đây sao? Wilson đối mặt với sự chất vấn của ông chủ lớn cũng là người bạn già của mình, vội vàng toát mồ hôi hột. Cái đó, anh nghe tôi nói này, Bezos, mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta, tôi sẽ giải quyết ổn thỏa. Ông ta cố gắng lấy lại lòng tin của Bezos đối với mình. Nhưng trước đây tôi đã tin anh một lần rồi nhưng anh đã không nộp cho tôi một bản báo cáo khiến tôi hài lòng. Bezos không nghe theo lời anh ta nói. Bây giờ tôi phải biết, rốt cuộc vấn đề nằm ở đâu. Wilson có chút hoảng hốt nuốt nước bọt. Ông ta không nói rằng kế hoạch nhị nguyên mà mình đề ra, thực ra Bezos có biết thì cũng chưa chắc đã để tâm. Rốt cuộc đối với thương nhân mà nói, chỉ cần là kế hoạch có thể kiếm tiền thì đều là tốt nhất. Vấn đề là, ông ta đã làm hỏng bét, bây giờ điều ông ta nghĩ đến đầu tiên là làm thế nào để thoát khỏi rắc rối. Là thế này, đều là vấn đề của chính quyền địa phương của họ. Họ cố tình nói rằng chúng ta có vấn đề độc quyền để bảo vệ doanh nghiệp của họ. Ồ, anh biết đấy. Rốt cuộc chúng ta đang kinh doanh trên địa bàn của họ, vì vậy không thể tránh khỏi việc bị đối xử bất công. Wilson mặt dày giải thích. Bezos sau khi nhận được câu trả lời này thì hơi nhíu mày. Có phải như vậy không? Được rồi, tôi cũng dự đoán trước sẽ xảy ra tình huống này. Chúng ta đã vất vả phục vụ họ nhiều năm như vậy, mang lại cho họ vô số tiện lợi, kết quả là họ lại báo đáp chúng ta như vậy sao? Ha ha, tôi biết rồi, tôi sẽ báo cáo sự việc này lên cấp trên, sau đó để những kẻ trong Bộ Thương mại đi đàm phán với họ. Wilson thấy Bezos nghe lời mình nói thì vô cùng mừng rỡ, vội vàng gật đầu. Đúng, vấn đề đều do họ gây ra. Chính sự hẹp hòi của họ đã gây ra tất cả những điều này. Bezos hừ lạnh một tiếng, anh cũng có trách nhiệm rất lớn. Tại sao không báo cáo vấn đề này sớm hơn? Xin lỗi, tôi đã nghĩ họ quá đơn giản, không ngờ họ lại dùng đến chiêu này. Wilson vội vàng giải thích. Trụ sở chính tại Hoa Kỳ, Bezos xoa đầu chọc của mình, giọng điệu bắt đầu trở nên nhẹ nhàng hơn. Đừng như vậy, bạn của tôi chỉ đùa với anh thôi. Những năm qua, anh đã làm việc rất tốt. Tiếp theo, anh phải tiếp tục ở lại đó để xoay sở, còn tôi sẽ đi tìm những tên quan liêu trong Bộ Thương mại để giao tiếp với họ. Thị trường châu Á, Thái Bình Dương vẫn cần Wilson trấn giữ, vì vậy Bezos đã thay đổi thái độ. Vâng, tôi hiểu. Hãy yên tâm, tôi nhất định sẽ tiếp tục đấu tranh để giành lại quyền lợi. Hai người kết thúc cuộc gọi. Wilson toàn thân đổ mồ hôi. Nếu như phiên phúc thẩm một lần nữa thua kiện thì họ sẽ phải đối mặt với khoản tiền phạt khổng lồ. Hơn nữa, quyền chủ đạo đối với thị trường châu Á, Thái Bình Dương sẽ bị ảnh hưởng rất lớn. Không nói gì khác, từ nay về sau, về mặt thị trường Hoa Hạ, họ sẽ không còn ngăn cản được sự phát triển thần tốc của Taobao nữa. Những kẻ này, khó chơi hơn nhiều so với tưởng tượng. Wilson sợ hãi nói. Tuy nhiên, việc nhắm vào chúng ta một cách trắng trợn như vậy, chính quyền sẽ không thể không quan tâm. Chúng ta sẽ được đối xử công bằng. Vụ kiện giữa Amazon và Taobao, phiên sơ thẩm đã kết thúc với thất bại của Amazon. Tin tức này được truyền đi đã gây được sự chú ý không nhỏ trên toàn thế giới. Amazon lại thua kiện sao? Phải chăng điều này có nghĩa là cục diện độc quyền của họ trong lĩnh vực thương mại điện tử sẽ bị lung lay? Amazon vẫn luôn là ông lớn trong ngành này nhưng điều đó cũng khiến họ trở nên ngày càng kiêu ngạo. Việc xuất hiện những đối thủ thách thức là điều hết sức bình thường. Mỗi khu vực đều cần có nền tảng thương mại điện tử quốc dân của riêng mình, Amazon không thể độc quyền ngành công nghiệp này mãi được. Tôi tin rằng họ chắc chắn đã sử dụng những thủ đoạn đê hèn mới khiến Taobao phải phản công, chỉ có thể nói là Amazon tự chuốc lấy. Ngay cả trên mạng lưới ở những nơi khác, cư dân mạng cũng rất ủng hộ Taobao. Lý do không có gì khác, chỉ vì mọi người bẩm sinh đều có tình cảm đồng cảm với kẻ yếu. So với Amazon có tiềm lực tài chính hùng hậu, Taobao, một doanh nghiệp địa phương, lại tỏ ra yếu ớt và bất lực đến vậy. Vậy thì ai mới là bên bị bắt nạt, về cơ bản là không cần phải nói cũng biết. Hơn nữa, Amazon đã kinh doanh nhiều năm như vậy, vì vị thế độc quyền trên thị trường, khó tránh khỏi việc trở nên kiêu ngạo. Từ đó tích tụ không ít oán khí của người tiêu dùng. Vì vậy, lần này nhìn thấy Amazon phải chịu thiệt, phần lớn mọi người đều cảm thấy đây là một điều tốt. Không ai muốn nhìn thấy một ngành liên quan đến đời sống dân sinh xuất hiện tình trạng độc quyền, điều đó sẽ khiến lợi ích của người tiêu dùng bị tổn hại. Cư dân mạng trong nước đều hân hoan, vui mừng ăn mừng. Tòa án Nam Sơn xét xử thật tốt. Anh em ơi, để ăn mừng, tôi quyết định sẽ đến Taobao mua giấy vệ sinh cả năm. Trên mạng tràn ngập những lời chúc mừng,
lúc này mọi người đã quên mất Tao Bao có phải là công ty khởi nghiệp từ hàng hóa nhỏ và hàng nhái hay không. Trước đây có mắng chửi dữ dội đến đâu thì cũng không ảnh hưởng đến việc nhiều người mua hàng trên nó. Con mắt của quần chúng là sáng suốt, miệng thì mắng chửi nhưng trong lòng hiểu rằng đây là doanh nghiệp mà quốc dân cần. Thu hoạch được một đợt danh tiếng tốt, Trương Dịch nhìn vào những lời đánh giá của cư dân mạng trên điện thoại, nở nụ cười mãn nguyện. Tao Bao khởi nghiệp từ những thứ nhỏ bé nhưng sẽ không mãi đi theo con đường bình dân. Bây giờ cũng được coi là nhờ vào thế mạnh của Amazon, trong nước không có đối thủ nào khác. Vì vậy, chỉ cần nhân cơ hội này để kìm hãm Amazon, Tao Bao có thể nhanh chóng trỗi dậy, chuyển mình trở thành một doanh nghiệp thương mại điện tử khổng lồ bao gồm cả 3 nhóm người tiêu dùng từ trung đến cao cấp. Tiếp theo, chỉ cần chờ đơn kháng cáo của tập đoàn Amazon. Phiên phúc thẩm xét xử cuối cùng, chỉ cần lần kháng cáo này thất bại, về cơ bản là tội danh độc quyền thị trường của Amazon đã được xác lập. Thông qua cuộc đấu trí lần này, mọi người đã nhận ra sự cần thiết của Tao Bao. Những người có tầm nhìn xa trông rộng hiểu rằng đây là cơ hội để nền tảng thương mại điện tử của quốc dân trỗi dậy. Ngay cả những người thiển cận, chẳng hạn như những cư dân mạng chỉ biết mua hàng giảm giá trên mạng, cũng nhận ra rằng chỉ khi có đối thủ cạnh tranh như Tao Bao thì Amazon mới có thể mang lại cho họ nhiều phúc lợi hơn. Mà vào thời điểm quan trọng như vậy, Trương Dịch đang làm gì? Hắn chẳng làm gì cả, phần lớn thời gian đều ở bên cạnh ba, thỉnh thoảng cũng đi tìm em gái nuôi, Vương Khải Ly, để cô ta thực hiện trách nhiệm của một người em gái nuôi. Bởi vì lúc này hắn đã hiểu rằng thắng thua lần này không phải do hắn quyết định. Người thực sự muốn Amazon mất quyền kiểm soát thị trường không phải là hắn, mà là cấp trên. Những ông trùm kinh doanh khắp thế giới đương nhiên cũng hiểu điều này, họ đều đang quan sát. Rất nhanh, tập đoàn Thịnh Thế và ông chủ thực sự của Amazon cuối cùng cũng bắt đầu can thiệp vào sự việc này. Hai bên lại một lần nữa khẩu chiến, dư luận không chỉ lan đến hai công ty mà còn có những mâu thuẫn khác. Tuy nhiên, phản ứng của Trương Dịch rất cứng rắn, không có ý định thỏa hiệp. Hơn nữa, khi trả lời câu hỏi của phóng viên, một phát ngôn viên nào đó đã đưa ra một câu trả lời rất hình tượng. Tôi dùng cách anh đối xử với tôi để đối xử với anh, vậy mà anh lại tức giận, anh có thấy buồn cười không? Câu trả lời kinh điển này cũng đã gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi của cư dân mạng, nhất trí vỗ tay khen ngợi. Ha ha ha, nói quá đúng, họ quen bắt nạt người khác rồi, bây giờ chúng ta dùng chính thủ đoạn đó để đối phó với họ, họ lại tức điên lên. Hừ, thực sự là quen sống trên cao nên nghĩ rằng không ai dám chống lại các người sao. Tôi dùng cách anh đối xử với tôi để đối xử với anh, vậy mà anh lại tức giận. Ha ha ha, câu nói kinh điển trên mạng của năm đây rồi. Đó là, chúng ta tuy không thích đấu tranh nhưng tuyệt đối không sợ cường quyền, không sợ đấu tranh. Thái độ này cũng khiến da đầu của Bezos đang ở trụ sở chính của Amazon căng lên. Không ngờ thái độ của họ lại cứng rắn đến vậy. Xem ra, muốn độc chiếm thị trường này là không thể rồi. Ông ta cảm thấy vô cùng hối tiếc, bởi vì những năm gần đây, thị trường châu Á, Thái Bình Dương đã trở thành thị trường lớn thứ hai của họ, lợi nhuận thu được mỗi năm chỉ đứng sau thị trường trong nước. Một miếng bánh lớn như vậy, vậy mà lại phải trả lại cho một doanh nghiệp trong nước như Tao Bao, ông ta chắc chắn không cam lòng. Này, Wilson, tình hình hiện tại đối với chúng ta rất tệ, nếu tiếp tục đấu tranh thì chúng ta sẽ không thể thắng được. Vì vậy, bây giờ, tôi yêu cầu anh thay đổi chiến lược. Bezos nói với giọng nghiêm trọng với Wilson đang ở tận Hồng Kông. Sau khi phiên sơ thẩm của tòa án Nam Sơn kết thúc, mặc dù Amazon vẫn có thể kháng cáo nhưng hoạt động kinh doanh của họ đã bị hạn chế rất lớn, và một phần tiền gửi ngân hàng cũng đã bị đóng băng. Bởi vì theo quy định xử phạt, vì độc quyền thương mại nên họ sẽ bị phạt 30 tỷ đồng, và yêu cầu bồi thường cho Tao Bao khoản tiền thiệt hại thương mại là 4,6 tỷ nhân dân tệ. Ngoài ra, nhiều bộ phận như thuế vụ, công thương cũng đồng thời hành động, tiến hành kiểm tra từ trên xuống dưới đối với các mặt hàng được bán trên nền tảng Amazon. Đây là đòn giáng rất mạnh vào Amazon. Còn lần này, Tao Bao lại kiếm được một khoản kết xù. Bởi vì sau khi phiên tòa kết thúc, hình ảnh của họ trong lòng người dân đã trở thành doanh nghiệp thương mại điện tử quốc dân. Còn đối với các đối tác trước đây, họ cũng ngửi thấy được mùi vị khác thường. Đó là, chính quyền muốn hỗ trợ Tao Bao trỗi dậy, từ đó thay thế vị trí của Amazon trong nước. Do đó, những thương hiệu trước đây đã gỡ hàng xuống vì kế hoạch chọn một trong hai của Amazon thì lại ồ ạt quay trở lại Tao Bao để mở cửa hàng. Thậm chí một số thương hiệu cao cấp trước đây không mở cửa hàng cũng bắt đầu vào đây. Bất đắc dĩ, Wilson đành phải thay mặt trụ sở chính của Amazon gửi một email cho tập đoàn Thịnh Thế, đưa ra yêu cầu hợp tác. Sau khi Tô Minh Ngọc nhận được email đó, cô ấy đã vô cùng phấn khích và lập tức cùng Dương Kỳ lái xe đến trang viên của Trương Dịch. Hai người gặp Trương Dịch ở sân golf phía sau núi, lúc này hắn đang dạy các nữ hầu chơi golf. Các cô thấy cái lỗ nhỏ này chưa? Chỉ cần đưa quả bóng golf vào đó là được. Người hầu gái bên cạnh hỏi một cách duyên dáng, thưa chủ nhân, phải đưa mấy quả vào ạ? Trương Dịch cười bí ẩn, phải xem bản lĩnh của các cô rồi,
đưa vào càng nhiều thì phần thưởng của tôi càng cao. Một nhóm nữ hầu phấn khích nhảy cẫng lên. Được rồi, để tôi làm trước. Đưa gậy cho tôi nào, tôi muốn làm người đầu tiên. Trương Dịch đang chơi rất vui vẻ, nặc nặc đi tới, thông báo cho anh ta biết Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ đã đến trang viên. Xem ra là về chuyện của Amazon rồi. Trương Dịch lập tức hiểu ra. Các cô đi chơi ở bên cạnh trước đi. Trương Dịch đưa gậy của mình cho họ, một nhóm nữ hầu tranh nhau giành lấy, chơi rất vui vẻ. Sau đó, Trương Dịch lên xe golf, đến khu nghỉ ngơi ở rìa sân golf. Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ được người hầu dẫn đến đây. Trên đường đi, Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ nhìn thấy những người hầu gái trẻ đẹp, ánh mắt không khỏi có chút khác thường. Tô Minh Ngọc mặc dù đã biết từ lâu rằng Trương Dịch đã tìm rất nhiều nữ hầu đến nhưng khi tận mắt nhìn thấy, cô ấy vẫn không khỏi có chút ghen tị. Còn Dương Kỳ thì ngập tràn sự ngưỡng mộ. Ôi, đại trượng phu nên như vậy, đây thực sự là thiên đường lý tưởng của đàn ông. Hai người đến khu nghỉ ngơi, Trương Dịch mặc một bộ đồ thể thao, ngồi dưới mái hiên của khu nghỉ ngơi uống đồ uống. Tổng giám đốc Trương Dịch, Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ đi tới, thái độ của Tô Minh Ngọc khá tùy ý, dù sao thì cô ấy và Trương Dịch hiện tại đã là người yêu của nhau. Nhưng Dương Kỳ vẫn tỏ ra thận trọng và tôn kính. Bởi vì trong mắt ông ta, Trương Dịch chính là người đàn ông như thần vậy. Là kỳ tài kinh doanh hiếm có trên thế giới. Mời ngồi, Trương Dịch mỉm cười chào hai người. Tô Minh Ngọc không chút khách sáo ngồi xuống bên cạnh Trương Dịch, Dương Kỳ ngồi ở bên cạnh Trương Dịch. Nặc Nặc và Y Y đều mặc sườn xám, để lộ đôi chân nhỏ trắng nõn đi tới, bưng đồ uống đến cho hai người. Ánh mắt Tô Minh Ngọc rất sắc bén, liếc mắt đã nhìn thấy những người hầu gái đang nô đùa ở đằng xa. Một hai người đều mặc quần áo rất đơn giản, sau đó chơi trò nhét bóng golf vào lỗ nhỏ. Cô không khỏi bĩu môi, tổng giám đốc, dạo này anh rất nhàn nhã nhỉ. Trương Dịch cười đưa tay nắm lấy bàn tay trắng nõn của cô, đặt vào lòng bàn tay mình. Còn không phải vì anh có một người vợ hiền thục giỏi giang sao? Trước mặt Dương Kỳ, Tô Minh Ngọc cũng không tiện làm nũng, vì vậy liếc anh một cái, rồi vào thẳng vấn đề. Được rồi, hôm nay đến tìm anh không phải để nói chuyện này, bên Amazon định thỏa hiệp với chúng ta rồi. Biểu cảm của cô tràn đầy vui mừng, ánh mắt lấp lánh vẻ phấn khích. Dương Kỳ cũng gật đầu phấn khích, đúng vậy, đây là lần đầu tiên trong lịch sử của Amazon. Đối với chúng ta mà nói, đây là một tin tốt như trời ban. Trương Dịch nghe vậy, trong mắt lóe lên một tia tò mò. Hắn đặt ly đồ uống trong tay xuống, tay kia tự nhiên đặt lên đùi Tô Minh Ngọc, thành thạo luồn vào khe hở của chiếc váy bó sát. Ồ, tin tốt gì, nói nghe xem. Tô Minh Ngọc thở hơi gấp nhưng trước mặt Dương Kỳ cũng không dám phản ứng quá lớn, may là ở dưới gầm bàn, Dương Kỳ ở góc độ này không nhìn thấy. Cô chỉ có thể cố gắng bình tĩnh, mỉm cười nói với Dương Kỳ, tổng giám đốc Dương, hay là anh nói với anh ấy đi. Được. Dương Kỳ vội vàng mở cặp máy tính xách tay bên cạnh ra, sau đó lấy máy tính xách tay của mình ra. Ông ta nhanh chóng tìm ra các điều khoản mà Amazon đưa ra, đặt trước mặt Trương Dịch. Tổng giám đốc Trương, anh xem, đây là những điều khoản mà Amazon đưa ra. Trương Dịch liếc nhìn, trực tiếp không xem. Rắc rối quá, anh nói thẳng những điều quan trọng với tôi là được. Dương Kỳ gật đầu, ông ta đã quen với tính khí của ông chủ này từ lâu. Nói một cách đơn giản, yêu cầu mà Amazon đưa ra là hợp nhất nguồn lực của cả hai bên. Nếu cả hai bên chúng ta đạt được sự hợp tác, Amazon Hoa Hạ sẽ trở thành một nhà với Taobao, sẽ do cả hai bên chúng ta cùng quản lý. Trương Dịch ngáp một cái, ở đây định ngắt lời Dương Kỳ. Vậy ai là người quyết định? Dương Kỳ nói, Amazon đề xuất sử dụng cách hợp tác theo cổ phiếu AB. Họ nắm giữ 70% cổ phần, chúng ta nắm giữ 30% cổ phần. Nhưng quyền biểu quyết, chúng ta nắm giữ 60%, họ nắm giữ 40%. Trương Dịch nghe vậy, trong mắt lóe lên tia sáng, nhìn Dương Kỳ và Tô Minh Ngọc. Từ trong mắt hai người họ, Trương Dịch nhìn thấy sự phấn khích. Rõ ràng là họ đều rất mong muốn thấy được sự hợp nhất này thành hiện thực. Xét cho cùng, với tình hình hiện tại, cho dù Taobao có muốn phát triển thì xét về quy mô cũng hoàn toàn không thể so sánh với Amazon. Cho dù chỉ tính riêng thị phần trong nước Hoa Hạ, Amazon cũng lớn hơn nhiều. Càng đừng nói đến việc so sánh với toàn bộ tập đoàn Amazon. Nếu có thể đạt được sự hợp tác, một mặt có thể trực tiếp sử dụng các kênh nước ngoài khổng lồ của Amazon, mặt khác sẽ không mất đi quyền chủ đạo trong nước, như vậy thì còn gì vui hơn chứ. Trương Dịch cười, nói cho tôi biết suy nghĩ của các người đi. Hắn không vội nói, cho dù hắn có chỉ số thông minh cao tới 200 thì chuyện này cũng cần phải suy nghĩ kỹ càng. Vì vậy, hắn chọn uống trà trước, nghe suy nghĩ thực sự của hai người rồi mới tính tiếp. Nghe Trương Dịch nói vậy, Tô Minh Ngọc cũng không giấu giếm. Kể từ khi nhận được email từ phía Amazon, cô đã cân nhắc kỹ lưỡng và cũng đã cân nhắc đến những ưu và nhược điểm. Vì vậy, cô nói với Trương Dịch,
em nghĩ rằng lần hợp tác này có thể tiến hành. Mặc dù lần này chúng ta đã đánh bại Amazon nhưng không có nghĩa là trong cuộc cạnh tranh sau này chúng ta sẽ chắc chắn thắng. Quy mô của Amazon quá lớn, trăm chân của con rết chết mà không cứng. Mặc dù lần này có thể lấy lý do chống độc quyền để họ không thể hạn chế chúng ta từ góc độ nhà cung cấp, nhưng về các thương hiệu chung và cao cấp, chúng ta rất khó có thể cạnh tranh với họ. Cho dù có sự giúp đỡ của chính quyền nhưng cũng không thể đánh bại hoàn toàn Amazon. Vì vậy, chúng ta chỉ có thể chọn làm kẻ thù với họ hoặc trở thành người của họ. Làm kẻ thù thì quá khó nhưng làm người của họ thì có thể có được nguồn vốn khổng lồ và các kênh phong phú của họ. Điều này có thể giúp chúng ta tiết kiệm hàng chục năm. Tô Minh Ngọc nói ra suy nghĩ trong lòng mình. Trương Dịch gật đầu, nói rất có lý. Hắn không đưa ra đánh giá về lời nói của Tô Minh Ngọc, mà chỉ tay về phía Dương Kỳ. Dương Kỳ, anh là cựu nhân viên của Amazon. Anh hiểu rõ về doanh nghiệp này hơn bất kỳ ai trong chúng ta. Nào, nói cho tôi biết ý kiến của anh đi. Dương Kỳ nhìn hai người, mỉm cười, vậy tôi nói thẳng nhé. Tôi cũng cho rằng hợp tác với họ là con đường nhanh nhất để chúng ta đi đến thành công. Nếu khai chiến toàn diện với Amazon thì rủi ro vẫn rất lớn. Những điều kiện mà họ đưa ra rất hấp dẫn, đặc biệt là việc bảo lưu quyền chủ đạo của chúng ta. Điều này chưa từng xảy ra trong lịch sử của Amazon. Nói trắng ra, đây không phải là nể mặt chúng ta, mà là nể mặt chính quyền. Nói đến đây, ông ta dừng lại một chút, nhìn biểu cảm của Trương Dịch, rồi nói, tất nhiên, có một điều tôi cũng phải nói. Đó là những thế lực tài chính đứng sau Amazon đều là những kẻ ăn thịt người không nhả xương. Hợp tác với họ có một số rủi ro nhất định. Đánh giá của Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ đều rất xác đáng và hoàn toàn không có vấn đề gì. Trên thực tế, những điều này Trương Dịch cũng có thể nghĩ ra. Nhìn bề ngoài, đây là một sự hợp tác mà họ chắc chắn sẽ có lợi. Không chỉ có thể mất đi một kẻ thù mạnh, mà còn có thể có được một đồng minh mạnh mẽ. Chỉ cần hợp tác với Amazon, nhà cung cấp, tiền bạc, kênh thương mại, cái gì cũng có. Trương Dịch dựa vào ghế nằm, hơi nheo mắt lại. Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ không biết Trương Dịch đang nghĩ gì, cũng không làm phiền hắn, chỉ ngồi đó lặng lẽ chờ hắn lên tiếng. Đã 3 phút trôi qua, Trương Dịch mới thở dài một tiếng. Thật thú vị, thật là một đề nghị rất thú vị. Tuy nhiên, tôi từ chối. Giọng nói này chém đinh chặt sắt, không hề do dự. Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ dường như cũng không ngờ rằng hắn sẽ từ chối dứt khoát như vậy, trên mặt đều lộ vẻ ngạc nhiên. Dương Kỳ nhìn Tô Minh Ngọc, không nói gì. Bởi vì ông ta biết, quyền lên tiếng của mình trước mặt Trương Dịch chắc chắn kém xa Tô Minh Ngọc. Tô Minh Ngọc không khách sáo với Trương Dịch, dù sao họ cũng là bạn trai bạn gái, cô hoàn toàn vì Trương Dịch mà suy nghĩ. Trương Dịch, anh có thể nói cho em biết tại sao không? Trương Dịch nhìn người phụ nữ đáng yêu trước mặt, đôi mày hơi nhíu lại đầy vẻ khó hiểu, dường như không hiểu hành động của mình. Trương Dịch đưa tay ra, vuốt ve khuôn mặt không tì vết của cô. Ngốc ạ, có những việc có thể làm nhưng có những việc tuyệt đối không được đụng vào. Lần này anh được chính quyền ủng hộ, được hàng nghìn người dân ủng hộ mới đánh thắng trận chiến này. Nhưng nếu quay đầu lại, anh lại đi hợp tác với Amazon, em nghĩ sẽ thế nào? Tô Minh Ngọc suy nghĩ một chút rồi nói, điều này không có vấn đề gì cả. Sau khi hợp tác, quyền chủ đạo thị trường trong nước đều nằm trong tay anh. Tình hình như vậy, ngay cả chính quyền và người dân nhìn thấy cũng có thể hiểu được. Không chỉ đơn giản như vậy. Trương Dịch mỉm cười lắc đầu. Có một số thứ, các em nhìn quá phiến diện rồi. Hắn thở dài một tiếng. Lúc này, Dương Kỳ không nhịn được lên tiếng, Tổng Giám đốc Trương, tôi không hiểu. Không hiểu sao? Ánh mắt Trương Dịch lóe lên một tia sáng. Được rồi, để tôi nói cho hai người một đạo lý đơn giản. Hắn ngồi thẳng người dậy, ánh mắt cũng trở nên nghiêm túc. Bên phía Amazon nói rất hay, chỉ yêu cầu nắm giữ 40% quyền biểu quyết. Nghe có vẻ như sau này các doanh nghiệp hợp tác sẽ do chúng ta quyết định. Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ nhíu mày, khó hiểu hỏi, chẳng lẽ không phải sao? Hai người hiểu như vậy cũng là bình thường. Trương Dịch gật đầu, về nguyên tắc mà nói, điều này cũng không có vấn đề gì. Nhưng như vậy, sẽ tạo cơ hội cho họ thâm nhập vào nội bộ của chúng ta. Trương Dịch dùng sức gõ mạnh vào bàn. Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ nghe thấy tiếng động này, dường như nhớ ra điều gì đó nhưng lại không hiểu lắm. Họ nắm giữ 40% quyền biểu quyết và 70% cổ phần. Vậy thì có tư cách cử ban quản lý vào tập đoàn của chúng ta, tham gia vào quá trình quản lý của chúng ta. Lúc đầu hai người có thể không cảm thấy gì nhưng ngày qua ngày, chúng ta sẽ ngày càng phụ thuộc vào các kênh của Amazon, tiếng nói của họ cũng sẽ ngày càng lớn. Đến lúc đó, mặc dù chúng ta có vẻ như có 60% quyền biểu quyết nhưng thị trường sẽ quyết định, Amazon mới thực sự là bên chủ đạo. Lời này vừa nói ra, Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ lập tức như được mở rộng tầm mắt, bừng tỉnh đại ngộ. Đúng vậy, hiện tại Amazon sở dĩ lựa chọn thỏa hiệp hợp tác,
chính là nhìn trúng sự ủng hộ của Hoa Hạ đối với Tao Bao và sự đàn áp đối với họ. Vì vậy, lần hợp tác này yêu cầu, thoạt nhìn có vẻ như là chịu thiệt, hạ thấp tư thế. Nhưng trên thực tế, lại âm thầm lợi dụng Tao Bao để có được đèn xanh của chính quyền. Sau đó, lại dựa vào các kênh trong và ngoài nước phong phú của Amazon, từ từ giành được nhiều quyền lên tiếng của doanh nghiệp hơn. Đến lúc đó, Tao Bao sẽ hoàn toàn trở thành phụ thuộc của Amazon, căn bản không thể rời xa các kênh của Amazon. Ngay cả khi bạn nắm giữ 60% quyền lên tiếng thì có thể làm gì? Ý kiến mà người ta đưa ra, bạn còn dám phản bác sao? Hai người cảm thấy sau lưng lạnh toát, cảm giác như trước mặt mở ra một cái miệng lớn tối om, chờ họ nhảy vào vậy. Còn điều kiện mà Amazon đưa ra, thoạt nhìn có vẻ ngon lành nhưng thực chất lại là một miếng mồi chết người. Trương Dịch uống một ngụm nước trái cây, nhìn hai người bình tĩnh nói, trên thế giới này không có chuyện tốt tự nhiên rơi xuống. Trừ khi đằng sau có một cái bẫy khiến bạn mất mát thảm hại, mong hai người ghi nhớ điều này. Tô Minh Ngọc hít một hơi thật sâu, lau đi trán mình đang hơi đổ mồ hôi, vẻ mặt nghiêm túc nói, thật vậy, chúng ta cần phải xem xét lại chuyện này. Viên đạn bọc đường mà Amazon ném tới đã làm cho Dương Kỳ và Tô Minh Ngọc đều bị lừa. Rốt cuộc, trên thế giới này rất ít người có thể từ chối một điều kiện tốt như vậy. Tôi cho bạn tiền, cho bạn kênh, còn để bạn nắm quyền chủ đạo. Thoạt nhìn toàn là lợi ích, có lợi thì ai mà không chiếm chứ. Nhưng Trương Dịch lại bình tĩnh nhìn thấu âm mưu này. Bởi vì kiếp trước khi học kinh tế, anh đã học một trường hợp kinh điển. Kể về một doanh nghiệp nước ngoài thông qua hình thức liên doanh, đã đánh sập một doanh nghiệp trong nước có tương lai vô lượng. Phương pháp sử dụng tương tự như thủ đoạn của Amazon lần này nhưng tàn nhẫn hơn. Đó là một thương hiệu đồ uống nổi tiếng thế giới, muốn mở rộng thị trường của mình tại Trung Quốc. Kết quả là lúc này, trong nước đã có một thương hiệu quốc dân khác chiếm lĩnh thị trường. Vì vậy, doanh nghiệp nước ngoài đó đã thông qua việc mua một lượng lớn cổ phần của doanh nghiệp quốc dân, trở thành cổ đông lớn nắm giữ hơn 50%. Lúc đầu, doanh nghiệp quốc dân này còn thấy đây là một chuyện tốt. Bởi vì nếu có thể hợp tác với thương hiệu nổi tiếng thế giới đó, họ cũng sẽ mở ra được thị trường rộng lớn hơn. Nhưng những chuyện xảy ra sau đó, trong lịch sử thương mại thế giới được coi là một trường hợp kinh điển. Doanh nghiệp nước ngoài đó đã chi một khoản tiền khổng lồ để giành được quyền kiểm soát tuyệt đối đối với doanh nghiệp nhưng lại không thực sự phát triển doanh nghiệp đó. Cách làm của họ là, một khi tầng lớp lãnh đạo của doanh nghiệp đưa ra quyết định mang tính xây dựng, họ sẽ phủ quyết tất cả. Chỉ cần bạn định phát triển, họ sẽ bóp chết kế hoạch của bạn ngay từ trong trứng nước. Đến lúc này, các nhà lãnh đạo của doanh nghiệp quốc dân mới nhận ra rằng, mục đích mua cổ phần của doanh nghiệp nước ngoài đó không phải là hợp tác phát triển, mà là muốn hủy hoại họ. Nhưng lúc này, ngay cả khi biết được mục đích của họ thì cũng đã muộn. Sau hơn 10 năm, doanh nghiệp nước ngoài cuối cùng đã lợi dụng nguồn vốn khổng lồ của mình để đánh bại doanh nghiệp quốc dân này. Vì vậy, sản phẩm của chính họ không còn đối thủ trên thị trường trong nước, thành công xâm nhập vào thị trường trong nước. Lúc đó trên giảng đường đại học, Trương Dịch nghe xong tiết học này cảm thấy lạnh sống lưng. Bởi vì doanh nghiệp nước ngoài đó thực sự đủ tàn nhẫn, hoàn toàn dựa vào nguồn vốn khổng lồ, chơi trò giết địch 1000 tự tổn 800 với bạn. Nhưng họ tàn nhẫn như vậy, để chiếm lĩnh thị trường không từ thủ đoạn nào. Chính vì có trường hợp này trong đầu, lần này khi đối mặt với lời cầu hòa của Amazon, Trương Dịch mới có đủ cảnh giác. Tôi sẽ không đặt doanh nghiệp của mình vào rủi ro như vậy. Cũng không muốn Thịnh Thế Group là một doanh nghiệp dân tộc thuần túy, có vốn đầu tư nước ngoài. Vì vậy, tôi từ chối yêu cầu của họ. Giọng điệu của Trương Dịch nhàn nhạt nhưng mang theo sự không thể nghi ngờ. Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ nghe xong lời giải thích của Trương Dịch, cũng cảm nhận được sự nguy hiểm đằng sau sự hợp tác này. Bắt tay với hổ, nghe có vẻ là một điều rất hấp dẫn nhưng kết quả có khả năng xảy ra nhất không phải là bạn có được bộ da hổ, mà là bị hổ nuốt chửng. Em hiểu rồi, trước khi bản thân không đủ mạnh, hợp tác liều lĩnh với các doanh nghiệp siêu cấp chẳng khác nào tự tìm cái chết. Tô Minh Ngọc nghiêm túc gật đầu, trong mắt đầy vẻ nghiêm túc. Lần này, cô lại được Trương Dịch dạy cho một bài học. Dương Kỳ hít một hơi thật sâu, Amazon quả nhiên vẫn ra đời như vậy. May mà Trương Tổng anh sáng suốt, nếu không chúng ta thực sự đã trúng kế. Tôi sẽ trả lời họ ngay, từ chối đề nghị của họ. Khoan đã, Trương Dịch vung tay ngăn anh lại. Vâng, Trương Tổng, anh còn điều gì muốn nói không? Dương Kỳ tò mò hỏi. Trương Dịch nheo mắt lại, trong nụ cười mang theo vài phần thích thú. Tôi nhớ, anh và Wilson, Tổng Giám đốc Amazon khu vực châu Á, Thái Bình Dương còn có chút mâu thuẫn đúng không? Trong đầu Dương Kỳ hiện lên khuôn mặt có phần khó chịu của Wilson. Ông ta cười lắc đầu, đúng vậy, ông ta là một kẻ rất tự phụ và đáng ghét. Nếu vậy, không bằng tìm cơ hội nào đó làm nhục ông ta một phen. Trong mắt Trương Dịch lóe lên tia sáng sắc bén. Khi họ đã tự đưa đến tận cửa, không lợi dụng thì thật là quá đáng tiếc. Thật không ngờ lại muốn chơi trò này với hắn, đúng là không biết sống chết. Dương Kỳ hiểu được ý của Trương Dịch, không khỏi tim đập nhanh hơn. Ý của anh là,
để tôi phụ trách đàm phán với họ. Amazon, sớm muộn gì cũng phải bị chúng ta đuổi ra khỏi đây. Ánh mắt của Trương Dịch sắc bén như hai con dao, tôi đã nói rồi, mục tiêu của tập đoàn Thịnh Thế không chỉ là số 1 trong nước. Tôi muốn trở thành số 1 thế giới, sớm muộn gì cũng phải phân định sống chết với họ. Thương chiến không phải là trò chơi tìm bạn, mà là cuộc đấu sống còn. Họ muốn chúng ta chết, vậy thì chúng ta đương nhiên phải đáp lễ. Biểu cảm của Dương Kỳ vô cùng nghiêm trang. Tôi hiểu rồi, Trương Tổng, dù anh muốn đi đến đâu, tôi cũng sẽ thể chết đi theo. Trương Dịch gật đầu, vẫy tay với ông ta, tiếp theo cứ làm theo ý anh. Nói với Wilson, mất anh là điều hối tiếc lớn nhất của hắn. Dương Kỳ vô thức liếc nhìn Trương Dịch, rồi nhìn Tô Minh Ngọc bên cạnh hắn, cười vội vàng đứng dậy. Được rồi, vậy tôi xin phép cáo lui. Ông ta rất thức thời nhanh chóng rời khỏi trang viên, sau đó định liên lạc với Wilson, tiện thể làm nhục tên cấp trên già này một phen. Đánh bại Amazon không phải là chuyện có thể làm được trong một sớm một chiều, nhưng bây giờ, địa vị của Wilson ở Amazon đang rất nguy cấp. Nhân lúc này làm nhục ông ta một phen, chút giận, Dương Kỳ vẫn rất vui lòng làm. Đợi đến khi bóng dáng của Dương Kỳ biến mất, Trương Dịch ôm chầm lấy Tô Minh Ngọc. Cơ thể thon dài đầy đặn của cô, không lạnh như vẻ mặt, ngược lại còn nóng bỏng và mang theo hương thơm say đắm lòng người. Khó khăn lắm mới có thể đến đây một chuyến, hôm nay đừng về nữa. Trương Dịch dịu dàng nói bên tai cô. Cơ thể Tô Minh Ngọc lập tức mềm nhũn, nhẹ nhàng cắn môi, cho dù không có em, bên cạnh anh không còn Hàn Vũ Nặc và nhiều nữ hầu như vậy sao? Ngốc ạ, em và họ không giống nhau, chỉ có em là người đặc biệt nhất. Trương Dịch thì thầm bên tai cô, vừa thành thạo cởi đôi giày cao gót dài và mảnh của cô, để lộ đôi chân nhỏ nhắn xinh xắn. Thật sao? Anh nhất định lại đang dỗ em vui thôi. Hoàn toàn là sự thật, tình yêu của anh dành cho em, cao như núi. Dương Kỳ làm theo lời Trương Dịch, không vội từ chối Amazon nhưng lại đưa ra đủ lý do, kéo dài thời gian đàm phán. Phía Amazon để tránh lệnh trừng phạt của Hoa Hạ, đành phải kiên nhẫn tiếp tục dây dưa với Dương Kỳ. Mà trong thời gian này, để bày tỏ thành ý, họ cũng đã nhường lại một phần thị trường đáng kể cho Taobao. Ngay cả người phụ trách khu vực châu Á, Thái Bình Dương là Wilson, cũng đích thân đến tìm Dương Kỳ ăn vài bữa cơm, cúi đầu xin lỗi anh. Một tháng sau, phiên tòa phúc thẩm về vụ việc độc quyền thương mại của Amazon đã có kết quả. Không có bất kỳ sự hồi hộp nào, Amazon đã thua kiện, ngoài việc phải nộp khoản tiền phạt khổng lồ, còn phải bồi thường cho Taobao khoản lỗ 460 triệu nhân dân tệ. Còn Dương Kỳ sau khi chơi đùa đủ với Wilson, nhận được nhiều lợi ích, liền không chút do dự đá ông ta đi. Dương Kỳ chết tiệt, Trương Dịch chết tiệt, tôi sẽ không tha cho các người. Trụ sở Hồng Kông, tiếng gào thét của Wilson truyền ra từ trong văn phòng. Đây chỉ mới là bắt đầu, đừng tưởng rằng các người đã thắng, cuộc chiến của chúng ta sau này còn dài. Ngay cả qua cánh cửa dày, cũng có thể nghe thấy tiếng gào giận dữ của ông ta. Còn Taobao cũng mượn cơ hội này, từ Giang Nam tiến ra, bắt đầu nhanh chóng bố trí thị trường toàn quốc. Lần này, có sự công nhận của người dân, sự ủng hộ mạnh mẽ của chính quyền, cùng kinh nghiệm thị trường thành công của tỉnh Giang Nam, tốc độ mở rộng thị trường của Taobao càng nhanh hơn. Đinh, chúc mừng giá trị tài sản của ký chủ tăng 10 tỷ đồng, thưởng 100 điểm hệ thống. Điểm hệ thống đã được tự động phân bổ, toàn bộ thuộc tính của ký chủ đạt 200 điểm cấp độ tối đa, mở giai đoạn thứ 2 của hệ thống. Chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng nâng cấp hệ thống, trí tuệ nhân tạo siêu cấp, Nguyệt Thần. Giá trị thuộc tính hiện tại, tên, Trương Dịch chỉ số may mắn, 200. Chỉ số võ lực, 200. Chỉ số quyến rũ, 200. Chỉ số thông minh, 200. Tài sản hiện tại, 128 tỷ 10.035. Kỹ năng, 1. Bát cực quyền cấp tông sư. 2. Kỹ thuật máy tính cấp thần. 3. Lưỡi nở hoa sen. 4. Uy phong của bậc đế vương. 5. Tinh thông thư pháp. 6. Tinh thông âm nhạc. 7. Tinh thông vũ đạo. 8. Tinh thông mỹ thuật. 9. Tinh thông súng ống. 10. Tinh thông lái xe. 11. Tinh thông trang điểm. 12. Tinh thông y thuật. 13. Thạc sĩ nếm rượu. 14. Thạc sĩ thôi miên. 15. Tâm kinh thuần dương. 16. Vô ảnh cước cấp tông sư. 17. Kim cương bất hoại thần công cấp tông sư. 18. Tinh thông trà đạo. 19. Tinh thông nhảy dây. 20. Tinh thông đàn piano. 21. Tinh thông phi tiêu. 22. Tinh thông cưỡi ngựa. 23. Kỹ thuật tán gái cấp tông sư. 24. Tinh thông thám tử. 25. Tinh thông bóng rổ. Đạo cụ hệ thống, trí tuệ nhân tạo siêu cấp Nguyệt Thần. Sau khi đánh bại Amazon, tổng giá trị tài sản cá nhân của Trương Dịch đã nhanh chóng tăng thêm 100 tỷ. Thuộc tính hệ thống của hắn đã được nâng lên mức tối đa và bước vào giai đoạn thứ 2. Tuy nhiên,
Giai đoạn thứ hai không thưởng cho hắn bất kỳ kỹ năng nào, mà chỉ tặng cho hắn một cái gọi là trí tuệ nhân tạo siêu cấp. Trương Dịch ngẩng đầu nhìn về phía trước, chỉ thấy trước mặt mình sáng lên một luồng ánh sáng trắng dịu nhẹ. Sau đó, một bóng hình mờ dần xuất hiện trước mặt hắn. Đó là hình ảnh của một người phụ nữ, mặc dù mờ ảo nhưng có thể nhìn rõ khuôn mặt và vóc dáng của cô ta. Trương Dịch nhìn cô ta, có một khoảnh khắc hắn rơi vào trạng thái ngây người. Trong suốt cuộc đời này, hắn chưa từng thấy người phụ nữ nào hoàn hảo như cô ta. Khuôn mặt tinh xảo không tì vết, không ai có thể chê bai được. Vóc dáng 9 đầu 10 thân hoàn hảo, thân hình tỷ lệ vàng, đôi chân nhỏ nhắn xinh xắn, ngay cả ngón chân cũng trong suốt như ngọc. Người phụ nữ này dường như được tạo nên từ những mỹ từ tuyệt vời nhất trên thế giới. Cô ta hội tụ mọi tưởng tượng đẹp nhất của đàn ông, Nguyệt Thần. Trương Dịch lẩm bẩm. Thiếu nữ mờ ảo trước mặt nghe thấy tiếng gọi này, từ từ mở mắt, hơi cúi đầu chào Trương Dịch, "Chào ngài, chủ nhân của tôi. Trí tuệ nhân tạo siêu cấp Nguyệt Thần phục vụ ngài." Trương Dịch hoàn hồn. Biết được thân phận thực sự của thiếu nữ trước mặt, trong lòng hắn có thêm vài phần hiểu biết. Nói trắng ra thì đó chính là nhà sản xuất. Vợ 2 chiều đẹp hơn vợ 3 chiều thì có gì lạ chứ. Mặc dù nhìn rất đẹp nhưng cũng chỉ là một chuỗi mã dữ liệu. Tất nhiên, nhìn vẫn rất bắt mắt, chỉ tiếc là không thể làm gì. "Nguyệt Thần, nói cho ta biết ngươi có thể làm được những gì." Trương Dịch ung dung đánh giá cô ta, hệ thống của hắn đã lên đến giai đoạn thứ 2, không cho bất kỳ kỹ năng nào mà chỉ cho một hệ thống thông minh như vậy, chắc hẳn không phải là thứ tầm thường rồi. Nguyệt Thần mỉm cười, đối với Trương Dịch thì vô cùng cung kính. "Thưa ngài, chủ nhân của tôi nắm giữ lịch sử phát triển 40 tỷ năm của toàn thế giới và công nghệ khoa học vượt trội hơn thời đại này 500 năm. Nếu so sánh với máy tính lượng tử mạnh nhất mà loài người hiện đang nắm giữ thì tốc độ tính toán và khả năng lưu trữ của tôi gấp 1000 tỷ lần." Trương Dịch suýt ngã khỏi ghế xuống đất. Hắn há hốc mồm nhìn vào trí tuệ nhân tạo siêu cấp trước mắt, sự chấn động trong lòng thậm chí còn sâu sắc hơn cả khi mới nhận được hệ thống. Vậy chẳng phải là cô tương đương với sản phẩm công nghệ tiên tiến nhất sau 500 năm sao? Là sản phẩm công nghệ tiên tiến nhất, Nguyệt Thần chỉnh lại. "Chủ nhân, tôi sẽ đáp ứng mọi yêu cầu của ngài trong phạm vi khả năng của mình." Lần này, cả người Trương Dịch kích động đến mức không nói nên lời. Quả nhiên không hổ là phần thưởng khi nâng cấp hệ thống, quá bá đạo. Vậy, 500 năm sau, loài người đã đạt được sự bất tử chưa? Hắn tò mò hỏi. Nói thật, bây giờ hắn không còn nhu cầu tiền bạc cao nữa. Nhưng cứ nghĩ đến việc mình giàu có như vậy rồi cũng sẽ có một ngày phải chết, trong lòng hắn lại thấy có chút tiếc nuối. Càng có tiền có địa vị thì càng sợ chết, từ xưa đến nay vẫn luôn như vậy. Nếu không phải vậy thì những vị hoàng đế thời xưa sao lại mê đắm việc uống thuốc tiên? Nguyệt Thần nhanh chóng đưa ra câu trả lời của mình. Theo công nghệ sau 500 năm, tuổi thọ trung bình của con người đã tăng lên đến 150 tuổi. Tầng lớp giàu có thể sử dụng thuốc men và phẫu thuật để sống đến 300 đến 500 tuổi, nhưng vẫn chưa thể đạt được sự bất tử. Trương Dịch nghe vậy, có chút tiếc nuối. Tôi còn tưởng rằng, sau một thời gian dài phát triển công nghệ như vậy, sẽ có người có thể trường sinh bất tử chứ. Nguyệt Thần suy nghĩ một lúc rồi trả lời, nếu hệ thống của ngài có thể nâng cấp lên giai đoạn thứ 3, có lẽ có thể mở khóa chức năng này. Trong lòng Trương Dịch lại dấy lên hy vọng. Ồ, giai đoạn thứ 3 của hệ thống, làm thế nào để đạt được? Đó là khi ngài trở thành người giàu có và quyền lực nhất trên hành tinh này. Nguyệt Thần đáp. Trương Dịch đột nhiên cảm thấy miệng mình hơi khô. Trở thành người giàu có và quyền lực nhất trên hành tinh này, tiêu chuẩn này quả thực rất cao. Hắn vốn tưởng rằng là người giàu nhất thế giới thì còn khá dễ dàng. Dù sao thì có sự trợ giúp của hệ thống, kiếm tiền không phải là chuyện khó. Nhưng vừa phải có tiền, vừa phải có quyền lực thì không gian hoạt động cần thiết sẽ rộng hơn nhiều. Được, có chút thú vị, nghe có vẻ hơi khó hoàn thành nhưng với sự tồn tại của ngươi, tất cả những điều này đều không phải là không thể. Khóe miệng Trương Dịch nở một nụ cười. Chỉ cần con người có một mục tiêu xác định thì con đường phía trước sẽ vững vàng hơn, có mục tiêu cũng là một điều tốt. Vậy cô hãy nghĩ cách để tuổi thọ của tôi có thể tăng lên đến 500 tuổi đi. Trương Dịch không chút khách khí đưa ra yêu cầu của mình. Nguyệt Thần nói, điều này cần có thời gian, cho dù là sự phát triển của công nghệ y tế hay việc nghiên cứu thuốc men, đều cần có những điều kiện cơ bản nhất định. Tôi biết điều này, từ bây giờ, cô có thể sử dụng tất cả các nguồn lực của tôi. Đúng rồi, tiện thể giúp tôi quản lý doanh nghiệp nhé. Trong phạm vi không ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh của tôi, hãy bắt đầu nghiên cứu và phát triển công nghệ sinh học. Trương Dịch nhướng mày, làm thương mại điện tử đều là kiếm tiền từ người dân bình thường nhưng nếu có công nghệ y tế tiên tiến hơn 500 năm so với hiện đại, tôi có thể kiếm tiền từ những người giàu có. Nguyệt Thần là một sự tồn tại đặc biệt, cô ấy không có thực thể, chỉ có Trương Dịch có thể nhìn thấy cô ấy và giao tiếp với cô ấy. Nhưng vì cô ấy đến từ thế giới 500 năm sau, là trí tuệ nhân tạo siêu tiên tiến nên có thể xâm nhập vào bất kỳ hệ thống mạng nào trên thế giới này,
dựa vào mạng để phát huy sức mạnh của mình. Vì thế, Trương Dịch đã trực tiếp trao cho cô quyền ủy thác của mình tại Thịnh Thế Tập đoàn, để cô thay mặt quản lý tập đoàn, có thể tùy ý điều động tài sản của hắn. Không nói gì khác, với năng lực tính toán siêu mạnh của Nguyệt Thần, công ty thương mại điện tử Tao Bao này quả thực là như hổ mọc thêm cánh. Mà từ nay về sau, Trương Dịch cũng không cần phải lo về việc kinh doanh nữa, bởi vì năng lực tính toán siêu mạnh của cô sẽ tự động đưa ra lựa chọn hợp lý nhất cho Trương Dịch. Trương Dịch vui vẻ tiếp tục làm ông chủ bù nhìn của mình. Thời gian đã gần đến Quốc khánh, cũng rất gần Tết Trung thu. Trương Dịch vốn định gọi Trương Gia Gia đến ăn cơm đoàn viên vào dịp Trung thu, nhưng Trương Gia Gia lại định về quê cùng bố mẹ. Anh, năm nay anh lại không về nhà sao? Trương Gia Gia mặt đầy vẻ mong đợi hỏi Trương Dịch, rõ ràng là muốn hắn về cùng. Trương Dịch mặt cứng đờ, bất đắc dĩ cười lắc đầu. Mỗi lần về nhà, hắn đều phải đối mặt với chuyện lớn là gia đình thúc giục kết hôn. Từ sau khi hắn tốt nghiệp đại học, mỗi lần về nhà, ít nhất cũng phải gặp 4 năm đối tượng xem mắt. Đi đi lại, trừ khi là Tết hoặc nhà có chuyện gì quan trọng, hắn đều không dám về nhà. Hơn nữa, bình thường đi làm đã rất bận rộn, hảo không dễ dàng có ngày lễ, hắn thích tự mình thư giãn hơn là về nhà nghe bố mẹ cằn nhằn. Lúc này, hắn thường nhanh chóng thu thập thông tin hôn nhân xung quanh. Nhà ai có con trai kết hôn, nhà ai gả con gái được bao nhiêu tiền sính lễ, bạn chơi thời thơ ấu nào của hắn đã có con đầy tháng. Mặc dù bây giờ Trương Dịch đã là đại gia có khối tài sản nghìn tỷ, nhưng trong mắt bố mẹ, hắn vẫn là một thanh niên độc thân lớn tuổi. Không còn cách nào khác, trong mắt cha mẹ, sự nghiệp thành công là rất quan trọng, nhưng lập gia đình, trước tiên phải lập gia đình. Một ngày Trương Dịch không kết hôn, không sinh cho họ một đứa cháu, họ sẽ không yên tâm. Ồ, năm nay anh không về, đến lúc đó anh sẽ mua một số thực phẩm chức năng, em giúp anh mang về cho bố mẹ nhé. Trương Dịch nói rất qua loa. Trương Gia Gia cũng rất hiểu tâm trạng của Trương Dịch, cười nói, không về nhà, có phải là định cùng chị Minh Ngọc đón Tết không? Đúng, cũng không đúng. Trương Dịch thầm nói trong lòng. Tất nhiên là Tô Minh Ngọc cần được bầu bạn, nhưng cô bé đáng yêu ba ba này, hắn cũng không thể hắt hủi. Dù sao thì bây giờ ba ba và mẹ đã hoàn toàn rạn nứt, còn mối quan hệ giữa cô bé và Viên Chí Quốc lại đặc biệt căng thẳng. Vì vậy, cô bé rất dựa dẫm vào Trương Dịch, nếu Trương Dịch 2 ngày không đến thăm cô bé sẽ gọi điện thoại hoặc nhắn tin trò chuyện rất lâu. Trương Dịch cũng không thấy vất vả, ngược lại còn thấy khá vui vẻ. Có một cô bé ngây thơ đáng yêu như vậy dựa dẫm vào mình, sẽ mang lại cho đàn ông cảm giác thành tựu rất lớn. Chuyện của anh em không cần quan tâm, tự lo cho bản thân mình đi. Bây giờ trong tập đoàn ai cũng biết em là em gái anh, sợ là không ít kẻ muốn nhắm vào em đâu. Em phải mở to mắt, nhìn rõ họ, đến lúc đó anh sẽ giúp em kiểm tra. Trương Dịch nghiêm mặt nói, lập tức đá quả bóng trở lại. Hi hi, anh yên tâm đi, gu của em cao lắm, ít nhất cũng phải giống như anh trai em mới được. Trương Gia Gia cười hì hì trả lời. Quả thực, kể từ khi thân phận của cô được công khai, địa vị của cô trong toàn bộ tập đoàn thực sự là một bước lên mây. Mặc dù bây giờ vẫn chỉ là giám đốc tài chính, nhưng ngay cả tổng giám đốc bộ phận tài chính là Lưu Huệ Văn khi gặp cô cũng đều tươi cười chào đón, khách sáo. Những nhân viên của các phòng ban khác đến làm việc cũng không dám nổi nóng với những người trong nhóm của cô. Đương nhiên, sẽ có một số thanh niên đến theo đuổi cô. Bởi vì ai cũng biết, một khi có thể theo đuổi được em gái của tổng giám đốc thì tương đương với việc nắm bắt được tương lai vậy. Sau này nhất định có thể thăng tiến nhanh chóng. Nhưng Trương Gia Gia không phải là kiểu ngốc nghếch vô tâm. Từ nhỏ gia đình nghèo khó, khiến cô sớm hiểu được thế thái nhân tình. Hơn nữa, bên cạnh lại có một người anh trai xuất sắc như Trương Dịch, những người đàn ông muốn theo đuổi cô nhìn thế nào cũng thấy không được. Em tự biết là được, tóm lại, nếu một ngày nào đó em gặp được người đàn ông mình thích, nhất định phải dẫn đến cho anh xem. Anh ủng hộ em tự do yêu đương, nhưng trên thế giới này có quá nhiều cha nam. Anh là anh trai em, phải cân nhắc đến tương lai của em. Trương Dịch nghiêm túc nói. Vạn nhất sau này Trương Gia Gia gặp phải một tên bắt cá hai tay như mình thì thật là tệ. Vâng, em hiểu. Trương Gia Gia trả lời. Ồ, đúng rồi, công việc hiện tại của em thế nào? Làm trưởng nhóm có quen không? Trương Dịch hỏi về tình hình công việc của Trương Gia Gia. Kể từ lần trước anh đến công ty, công khai công bằng minh bạch để Trương Gia Gia trở thành trưởng nhóm tài chính, đã qua mấy tháng rồi. Yên tâm đi, công việc làm rất thuận lợi, mối quan hệ với các đồng nghiệp xung quanh cũng rất tốt. Kể từ khi biết thân phận của em không còn gặp rắc rối trong công việc nữa. Trương Gia Gia cười nói. Đúng rồi, cuối năm sẽ có một lần đánh giá. Tổng giám đốc Lưu đặc biệt tìm em nói chuyện, nói là chuẩn bị đến lúc đó sẽ đề bạt em làm giám đốc. Phân cấp của bộ phận tài chính Thịnh Thế tập đoàn rất rõ ràng, từ nhân viên đến giám đốc điều hành, rồi đến tổng giám đốc cao nhất. Trưởng nhóm có thể quản lý 10 mấy người, một nhóm.
Còn giám đốc thì phải chịu trách nhiệm cho một công ty con độc lập hoặc một số nhóm liên quan, quyền hạn lớn hơn nhiều. Cao hơn nữa là giám đốc tài chính lớn nhất về mặt công việc tài chính và tổng giám đốc thường không trực tiếp can thiệp vào công việc tài chính nhưng lại thống chủ toàn cục. Có thể nói, giám đốc tài chính đã là cấp quản lý trung cao. Trong thịnh thế tập đoàn, muốn đạt được bước này, ngay cả những người tài đặc biệt, nếu không có 7-8 năm rèn luyện thì căn bản không thể. Trương Gia Gia mới vào làm nửa năm, sắp được đề bạt làm giám đốc, nguyên nhân trong đó không cần phải nói cũng biết. Trương Dịch gật đầu, chức vụ không phải là vấn đề là năng lực của em có thể đạt đến vị trí này hay không. Điểm này em tự cân nhắc cho kỹ, nếu cảm thấy có thể đảm nhiệm thì cứ làm. Nếu cảm thấy không được thì học thêm một thời gian nữa. Trương Dịch không định làm chuyện nâng đỡ người khác, vẫn hy vọng năng lực của Trương Gia Gia có thể từng bước nâng cao. Dù sao thì sau này cô chính là cánh tay phải của Trương Dịch. Trương Gia Gia nghe lời anh trai, rất nghiêm túc vâng, một tiếng. Em đã nói với Tổng Giám đốc Lưu, hiện tại năng lực làm việc của em làm trưởng phòng thì tạm được. Nhưng làm giám đốc thì chưa chắc đã đảm nhiệm được. Vì vậy, cô ấy đã sắp xếp một giám đốc để em theo học. Vậy thì tốt. Trương Dịch lại dặn dò Trương Gia Gia vài câu về công việc, sau đó kết thúc cuộc gọi. Quốc khánh cận kề, hôm nay, hắn đang đưa ba ba chơi ở vịnh biển phía đông thành phố Thiên Hải. Hắn sở hữu 2 chiếc du thuyền hạng sang, mùa này thời tiết Thiên Hải vẫn đẹp, nắng ấm áp. Nên việc ra khơi câu cá, nướng BBQ là một điều vô cùng thư thái. Hắn mặc một chiếc quần bơi rộng thùng thình, nằm dài trên chiếc giường gỗ ở bong tàu, ánh nắng chiếu rọi lên cơ thể săn chắc màu đồng của hắn. Nặc Nặc và Y Y mặc bikini màu đỏ và xanh, đang quây quần bên lò nướng BBQ. Bộ đồ bơi gợi cảm ôm lấy cơ thể, lộ ra làn da trắng ngần mềm mại, dưới ánh nắng như được phủ một lớp kem óng ánh. Ba ba ngồi bên mạn tàu, đội chiếc mũ rộng vành, trên người là bộ đồ bơi ren màu tím, đôi chân dài miên man trắng muốt đung đưa bên thành tàu, tay cầm cần câu, lơ lửng câu cá. Anh ơi, câu cá khó quá. Cái xô bên cạnh ba ba chẳng có con cá nào, cô bé bĩu môi, có chút hờn dỗi nói với hắn. Hắn bỏ chiếc mũ đang che trên mặt xuống, nhìn thoáng qua tấm lưng trần nõn nà của ba ba, chiếc nơ thắt sau lưng thật xinh. Hắn mỉm cười đứng dậy, cầm chai kem chống nắng bên cạnh đi tới. Câu cá thì không được hấp tấp, như em này, cứ một chốc lại nhấc cần lên xem, cá nào ngu mà cắn câu chứ. Hắn xoa xoa kem chống nắng trong lòng bàn tay, rồi nhẹ nhàng xoa lên bờ vai tròn trịa của ba ba. Cẩn thận không lại cháy nắng. Hắn dịu dàng nói. Ba ba hạnh phúc ném cần câu sang một bên, quay lại nhìn hắn bằng ánh mắt quyến rũ. Vậy, anh giúp em bôi thêm kem chống nắng đi. Đương nhiên rồi, muốn bôi thì phải bôi toàn thân. Nói rồi, hắn cởi chiếc nơ xinh đẹp kia ra, tỉ mỉ bôi kem cho cô bé. Nặc Nặc và Y Y đứng từ xa nhìn, trong mắt tràn đầy ngưỡng mộ. Chỉ là, điều hiếm có là, họ rất hiểu rõ thân phận hầu gái của mình. Cô bé ba ba này, ngay từ cái nhìn đầu tiên, hai người họ đã hiểu rõ sự khác biệt giữa mình với cô bé.